Hoán đổi thân xác gặp tình yêu, bộ phim nói về câu chuyện của Cake và Cream. Hai người họ vốn là chị em sinh đôi cùng cha cùng mẹ. Tuy ngoại hình giống hệt nhưng vóc dáng lại khác xa nhau. Người chị Cake mảnh mai, gợi cảm, quyến rũ, hoạt bát, hướng ngoại. Là một nhân viên marketing thông minh, lanh lợi, ăn nói khéo léo. Ngược lại, người em Cream thân hình mập mạp, béo phì. Là một nhà thiết kế thời trang nữ ngoại cỡ nặng hơn 150 kg. Vốn dĩ hai chị em sống yên ổn trong vòng tròn của riêng mình. Nhưng một cuộc thi thiết kế thời trang đã thay đổi mọi thứ. Cake đành phải đóng giả Cream để thay em gái làm nhà thiết kế. Chuyện là cách đây không lâu, em gái Cream đã đăng ký cuộc thi tài năng thiết kế thời trang mới. Người đứng đầu công ty thời trang nổi tiếng, Tun, rất yêu thích tác phẩm của Cream. Nhờ sự ủng hộ của anh, Cream đã thuận lợi vượt qua vòng sơ loại. Cream nhận được tin tốt, vui mừng nhảy cẫng lên. Tuy nhiên, giây tiếp theo, thông tin người bạn mang đến lại giáng cho Cream một đòn chí mạng. Bởi vì vòng chung kết cần phải đến hiện trường giới thiệu ý tưởng tác phẩm. Khi đó sẽ có vài vị giám khảo đưa ra nhận xét và bỏ phiếu. Một trong số giám khảo chính là người đứng đầu công ty thời trang, Tun. Nghe thấy tên Tun, điều này không khỏi khiến Cream vô cùng sợ hãi. Thì ra Tun là đối tượng Cream thầm yêu thời học sinh. Để tỏ tình với nam thần trong lòng, Cream mua một bó hoa lặng lẽ đặt lên bàn học của anh. Cream vô cùng mong đợi Tun có thể chấp nhận tình cảm của mình. Nhưng điều Cream không ngờ là, lúc đó Tun lại tiện tay vứt bó hoa của cô vào thùng rác. Hành động này đã gây ra ám ảnh tâm lý cho Cream. Cô mắc chứng sợ hãi gây khó thở. Chỉ cần nhìn thấy khuôn mặt Tun là bệnh lại tái phát. Cream lo lắng lúc mình lên sân khấu sẽ căng thẳng đến phát bệnh, không thể hoàn thành bài phát biểu. Chị gái Cake sau khi biết rõ sự tình, không ngừng cổ vũ, động viên em gái. Dưới sự khích lệ của Cake, Cream quyết định thử thách bản thân, tham gia thuyết trình tại chỗ. Để khắc phục nỗi sợ hãi của mình, Cream tích cực rèn luyện, còn dán đầy ảnh của Tun trong nhà. Sau một thời gian nỗ lực và thử nghiệm, Cream cảm thấy mình có thể lên sân khấu diễn thuyết, giới thiệu tác phẩm. Vào ngày diễn ra vòng chung kết, Cream tự tin 100% đến hội trường biểu diễn. Nhưng khi Cream nhìn thấy Tun, lại kinh hoàng phát hiện bản thân lại căng thẳng đến khó thở. Cream cảm thấy cô không thể lên sân khấu giới thiệu tác phẩm ngay lúc này. Bất đắc dĩ, Cream gọi chị gái đến giúp. Cream đưa cho Cake một tai nghe không dây làm công cụ liên lạc. Nhờ chị thay mình lên sân khấu tham gia chung kết, Cake thấp thỏm lo âu đi vào hậu trường, không ngừng nhớ lại lời thoại mà em gái tạm thời chỉ dạy. Đúng lúc Cake đang thư giãn, điều chỉnh trạng thái, bỗng nhiên có một anh chàng đẹp trai đến bắt chuyện với cô. Nhìn thấy tên trên thẻ của Cake và vẻ mặt căng thẳng bất an, lập tức đoán được Cake có chút sợ hãi trước khi lên sân khấu. Để giúp Cake điều chỉnh tâm trạng, anh liền đứng sau lưng làm điểm tựa giúp cô giảm bớt sợ hãi. Cake lập tức cảm thấy nhẹ nhõm hơn nhiều. Thì ra trước đó, khi Cake và đồng nghiệp tham gia tiệc ở quán bar, từng có duyên gặp mặt anh chàng đẹp trai này. Lúc đó Cake còn khiêu khích thi đấu phi tiêu với anh. Điều này cũng để lại ấn tượng sâu sắc cho anh chàng Peter này. Rất nhanh, Cake lên sân khấu đóng giả em gái để phát biểu. Giám khảo Cindy thấy vóc dáng trên đơn đăng ký và người thật khác xa một trời một vực, liền khó dễ hỏi cô nguyên nhân. Cake đành phải nói theo lời em gái đã dạy trước đó, nói rằng trước đây cô bị bệnh nặng nên đã giảm cân. Lời giải thích hợp lý này đã thuyết phục được mọi người, không còn ai nghi ngờ gì nữa. Tiếp đó, Cake tiếp tục giới thiệu tác phẩm của em gái. Vì có sự chỉ dẫn của Cream qua tai nghe không dây, bài phát biểu của Cake nhận được những tràng pháo tay như sấm. Cuối cùng, Cake đã đạt được chức vô địch cuộc thi như mong muốn. Tun còn lên sân khấu trao tiền thưởng cho cô. Vốn dĩ hai chị em tưởng rằng chuyện này đã kết thúc viên mãn. Dù sao trước đó Cream cũng chỉ muốn giành được tiền thưởng của cuộc thi để có tiền mở cửa hàng thời trang. Nhưng chuyện xảy ra tiếp theo lại khiến họ kinh ngạc, cô bạn lại đến báo tin vui cho họ. Tun quyết định mời nhà vô địch lần này, Cream, làm giám đốc thiết kế cho công ty Dreamer. Thì ra Cindy thèm muốn công ty thời trang của Tun. Bà ta đã bày mưu hãm hại giám đốc thiết kế trước đây, muốn nhân cơ hội thâu tóm công ty thời trang của Tun. Nhưng Tun vì để bảo vệ tâm huyết của mẹ, anh quyết tâm đối đầu với Cindy đến cùng. Liền quyết định tuyển Cream vào công ty làm giám đốc thiết kế để cứu vãn công ty. Để có thể làm việc cùng người mình thích, Cream có ý định nhận công việc và dự định thú nhận mọi chuyện với Tun. Nhưng bạn bè lại nói với họ đã quá muộn. Bởi vì Tun ghét nhất hành vi nói dối, lừa gạt. Cho dù họ thú nhận vụ lừa dối trong cuộc thi, thì họ cũng sẽ vì thế mà mất vị trí công việc này. Và còn ảnh hưởng đến tương lai của Cream trong giới thời trang sau này. Điều này khiến Cream rối bời, do dự mãi không thể đưa ra quyết định. Nhưng hôm nay cô cuối cùng đã đưa ra lựa chọn. Thì ra sáng nay, Cream vô tình gặp Tun trong thang máy. Cô lại kinh ngạc phát hiện, bản thân mình có thể đối mặt với con người thật của anh. Cô vậy mà không còn căng thẳng đến khó thở nữa. Mặc dù Tun nhận ra Cream rất giống với ảnh trên đơn đăng ký, nhưng nghe Cream thuận miệng nói mình tên là Rose, Tun cũng gạt bỏ nghi ngờ. Lại không biết Cream chỉ thuận miệng bịa ra một cái tên mà thôi. Về đến nhà, Cream lại nhờ chị gái giúp đỡ. Nhờ chị thay mình đến công ty của Tun làm việc. Đến khi cô giảm cân thành công, họ sẽ đổi lại. Chị Cake, em thật sự cầu xin chị có thể giúp em lần nữa được không? Để em được làm việc ở công ty Dreamer. Công việc giám đốc sáng tạo ở công ty Dreamer thật sự rất quan trọng với em. Sau chuyện này, em tuyệt đối sẽ không nhờ chị bất cứ điều gì nữa. Không. Mặc dù Cream chân thành nhờ Cake giúp đỡ, nhưng ban đầu Cake vẫn chọn từ chối. Nhưng tối đến, khi Cake nhìn thấy ảnh của Tun, cô nhận ra mình có cảm tình với anh. Nghĩ đến dáng vẻ khiến cô rung động của anh trên bục trao giải, Cake cuối cùng đã thay đổi quyết định. Ngày hôm sau, Cake nói với em gái rằng mình có thể giúp em đi làm thay.
Họ hẹn ước vẫn liên lạc qua tai nghe không dây. Rất nhanh, Kết đã đến gặp Tun. Anh hỏi cô vài câu về thiết kế thời trang. Vì có sự chỉ dẫn không dây của em gái, Kết nhanh chóng thuận lợi vượt qua vòng phỏng vấn. Không có gì bất ngờ, cô đã nhận được công việc giám đốc sáng tạo này. Tuy nhiên, diễn biến sự việc lại nằm ngoài dự đoán của Cream. Cô không ngờ chị gái sau khi làm việc một thời gian lại nói với cô rằng chị ấy đã yêu Tun sâu sắc. Chị thích anh Tun rồi. Hai chị em lại cùng lúc thích cùng một người đàn ông. Em cũng thích anh Tun. Từ khi nào vậy? Từ lần đầu tiên em gặp anh ấy. Thì ra kể từ khi Cream đồng ý để chị Kết thay mình đi làm, Cream đã bắt đầu thực hiện kế hoạch giảm cân. Cô quyết định trong 3 tháng giảm về cân nặng của chị gái. Còn Kết trước khi bắt đầu công việc thiết kế, cô đi sắp xếp công việc marketing của mình trước, không ngờ Kết lại vô tình gặp Peter, anh xin số điện thoại của cô. Nhưng Kết lại khéo léo từ chối lời làm quen của anh vì cô cảm thấy chỉ có Tun mới là mẫu người cô thích. Ngày hôm sau, Kết sửa soạn chuẩn bị đến công ty Dreamer làm việc. Để không lộ sơ hở, Kết còn đưa chứng minh thư của mình cho em gái giữ. Đến công ty, Kết bị Wasin ở bộ phận thu mua gây khó dễ. Wasin hỏi Kết rất nhiều câu hỏi hóc búa, kỳ quặc, nhưng em gái qua tai nghe không dây hướng dẫn cô dễ dàng ứng phó. Còn hứa hẹn cô có thể thiết kế ra những mẫu độc đáo giúp công ty trúng thầu, thoát khỏi khó khăn. Biểu hiện của cô khiến Tun rất hài lòng, nhưng hành động này lại khiến nhà thiết kế kỳ cựu Mincha trong công ty ghen tị. Cô ta cố tình tìm cách đuổi Kết đi, rồi thay thế, chiếm lấy vị trí giám đốc thiết kế. Vậy nên Mincha cố ý đổ cà phê nóng lên người Kết. May mắn lúc này Tun đến giải vây cho cô, bảo cấp dưới giúp cô xử lý vết bỏng, lại cho phép cô tan làm sớm về nhà nghỉ ngơi. Điều này khiến Kết cảm thấy Tun ấm áp lại chu đáo. Cô càng ngày càng cảm thấy nửa kia của mình chính là mẫu người này. Nhưng điều Kết không ngờ là cô lại gặp Peter ở công ty. Cho đến khi được đồng nghiệp giới thiệu, Kết mới biết Peter và Tun từ thời sinh viên đã cạnh tranh nhau, bất kể là học tập, sự nghiệp hay tình yêu đều phải thi đua tranh giành thắng thua. Hơn nữa, Peter hiện là trợ lý của ông chủ tập đoàn thời trang F. Nếu anh ấy chọn dùng thương hiệu thiết kế của công ty Dreamer, điều đó có nghĩa là công ty đã vượt qua khủng hoảng thành công. Vì vậy, Kết liền thúc giục em gái nhanh chóng thiết kế bộ sưu tập xuân hè cho công ty. Cream tạm thời chưa có cảm hứng. Với tâm thế vừa giảm cân vừa thư giãn, cô mặc đồ thể thao ra ngoài chạy bộ, lại vô tình đụng phải Tun, còn vô tình ngã vào lòng anh. Sau đó họ lại tình cờ gặp nhau ở nhà hàng buffet. Hai người hợp ý nên quyết định ghép bàn ăn cùng nhau. Cream trong lúc trò chuyện với Tun đã được gợi ý, tìm được từ khóa cho cảm hứng thiết kế của mình, mảnh ghép, puzzle. Về nhà, Cream lập tức thiết kế ra bộ sưu tập xuân hè cho công ty Dreamer, sau đó thông qua cách giới thiệu ý tưởng tác phẩm cho mọi người. Kết quả là ý tưởng này khiến Tun vô cùng hài lòng. Tuy nhiên, Wasin lại tỏ ra rất thất vọng. Thì ra anh ta đã sớm bị Cindy của công ty đối thủ mua chuộc. Anh ta vẫn luôn ngấm ngầm phản bội công ty. Big Cream đã thiết kế xong tác phẩm, anh ta liền sai người lẻn vào công ty trộm đi bản thảo thiết kế của cô. Tun lúc này không hề hay biết chuyện gì đang xảy ra. Anh hẹn Cream cùng ăn buffet để chúc mừng. Sau bữa tối còn nhiệt tình đưa cô về nhà. Cream lo lắng chuyện mình nói dối bị lộ, cố tình đến siêu thị gần nhà mua đồ rồi vội vàng đuổi anh đi. Nào ngờ ghét của nào trời trao của ấy, Tun rời đi lại quay lại đưa đồ cô để quên trên xe. Cream lại kinh ngạc phát hiện Kết cũng đang chuẩn bị đến siêu thị mua đồ. May mà người dì nhanh tay lẹ mắt phản ứng kịp thời, bà vội chạy ra ngoài kéo Kết rời đi. Biết được nguyên nhân, Kết vừa ghen tuông vừa đố kỵ. Cô yêu cầu Cream sau này không được gặp Tun nữa, nếu không cô sẽ không thay em gái đi làm. Cream đành phải đồng ý với chị gái không gặp Tun nữa. Vì vậy khi Tun lại mời Cream đi ăn buffet, Cream viện cớ rồi vội vàng cúp máy. Sau đó, Kết bắt đầu tiến trình theo đuổi Tun. Cô trước tiên chủ động cùng Tun đi xem triển lãm nghệ thuật, tiếp đó lại mời anh cùng ăn tối. Nhưng Tun lại từ chối lời mời của cô. Cảnh này vừa hay bị Peter nhìn thấy. Nhận ra Kết thích Tun, Peter vốn luôn cạnh tranh với Tun cũng muốn theo đuổi Kết, liền chủ động mời Kết đi ăn tối. Tuy bị từ chối nhưng điều này ngược lại càng khiến Peter hứng thú hơn. Như vậy mới vui. Ngày hôm sau, Kết dưới sự chỉ dẫn của em gái, giới thiệu với mọi người bộ sưu tập xuân hè em gái thiết kế cho công ty. Nhưng sau đó lại kinh ngạc phát hiện bản thảo thiết kế này đã bị Cindy công bố trước. Nhận ra Cindy đã đánh cắp tác phẩm và ý tưởng của công ty mình, Tun liền dẫn mọi người đi tìm Cindy đòi lại công bằng. Lại phát hiện Cindy cũng cung cấp bản gốc của bản thảo thiết kế. Bà ta còn lớn tiếng nói nếu không có bằng chứng xác thực sẽ kiện Tun tội phỉ báng danh dự. Tun phải chứng minh được rốt cuộc ai là người thiết kế tác phẩm trước. Tuy nhiên họ lại không thể cung cấp được bằng chứng này, chỉ có thể trơ mắt nhìn mình làm áo cưới cho Cindy. Wasin, người trộm bản thiết kế, cũng nhận được tiền lót tay từ Cindy. Cream ngậm bồ hòn làm ngọt, đành phải tiếp tục cố gắng. Cô quyết định thiết kế một tác phẩm có ý tưởng khác tốt hơn mảnh ghép. Tiếp đó, tập đoàn thời trang F nơi Peter làm việc tổ chức show thời trang. Anh tuyên bố sẽ chọn một thương hiệu thời trang để sát nhập vào tập đoàn, dẫn dắt công ty thời trang này bước ra vũ đài thế giới. Peter trước tiên trao đổi với Cindy, bày tỏ rất tán thưởng bộ sưu tập thiết kế mảnh ghép của công ty bà ta, đồng thời cố tình gây áp lực cho Tun. Còn nhân cơ hội sỉ nhục, chế giễu anh hiện tại vẫn chưa thể đưa ra thiết kế nào đáng gờm. Kết nhìn thấy cảnh này lại đến bênh vực Tun, chỉ trích Peter không nên cậy vào thân phận mà không tôn trọng đối tác tương lai. Sau đó, dưới lời mời nhiệt tình của Peter, Kết đồng ý cùng anh đến quán bar ăn uống vui chơi. Đêm đó cô lại thả lỏng bản thân hết mình, nhảy điệu nhảy nóng bỏng, quyến rũ. Nhưng Kết đột nhiên gặp một tên côn đồ đến sàm sỡ. May mà Peter đến giải vây giúp cô. Để cảm ơn sự giúp đỡ của anh, lần này Kết lại hào phóng,
nhiệt tình nhảy cùng anh một điệu nhảy quyến rũ. Nhưng sau đó điều Kate không ngờ là Peter lại tỏ tình với cô, muốn theo đuổi cô làm bạn gái. Nhưng lúc này Kate đã có tình cảm với Tun, cô liền khéo léo từ chối Peter. Nhưng khi Kate về đến nhà, lại biết được từ gì, Cream lại đi ăn buffet với Tun. Thì ra Tun vì tác phẩm thiết kế bị Cindy đánh cắp nên tâm trạng không tốt, anh liền mời Cream cùng đi ăn buffet giải tỏa căng thẳng. Vốn dĩ Cream định từ chối nhưng nghe thấy tâm trạng anh không tốt, cô liền lại nhận lời đi ăn cùng anh, khuyên giải anh. Điều này khiến Kate, người cũng thích Tun, vô cùng ghen tị. Trong cơn tức giận, Kate liền nói cho em gái biết tình cảm của mình với Tun. Khi biết em gái vẫn còn thích Tun, Kate liền giao kèo với em gái sẽ cạnh tranh công bằng để giành lấy Tun. Kate yêu cầu em gái đến Chiang Mai để giảm cân, sau đó quay về làm việc. Họ quyết định giao quyền lựa chọn cho Tun. Được thôi, trong vòng 3 tháng, em nhất định phải gầy được như chị. Đến lúc đó, nếu chị vẫn không thể khiến anh Tun thích chị, thì chị phải rút lui. Nếu chị tự tin như vậy, thì hãy chấp nhận thử thách của em. Được, nếu lúc em quay về, chị và anh Tun vẫn chưa là người yêu, chị sẽ nhường chỗ cho em. Chốt kèo. Kể từ khi hai chị em hẹn ước sẽ cạnh tranh công bằng để theo đuổi Tun, Kate ngay lập tức bắt đầu chế độ theo đuổi Tun một cách cuồng nhiệt. Kate nhiệt tình mời Tun đi ăn buffet, nhưng lại bị anh tìm cớ từ chối. Cảnh này bị Mincha nhìn thấy, cô ta liền tiến đến chế nhạo Kate, chỉ trích Kate không phải dựa vào thực lực để lên chức giám đốc. Chuỗi đả kích này khiến Kate vô cùng thất vọng, cô không kìm được mà đi uống rượu giải sầu. Peter, người thích cô, lại đến bắt chuyện. Lần này Kate thẳng thừng từ chối anh, nói rằng anh tuy ưu tú nhưng vẫn chưa đủ tốt, cô thích kiểu đàn ông đẹp trai có tất cả mọi thứ. Peter cũng rất ngưỡng mộ sự thẳng thắn của Kate. Sau đó, dưới tác dụng của rượu, hai người đã có quan hệ thân mật. Peter còn tưởng rằng mình đã theo đuổi được Kate, ngày hôm sau anh còn dậy thật sớm, làm bữa sáng chu đáo mang đến cho Kate thưởng thức và chụp cho cô vài tấm ảnh đẹp làm kỷ niệm. Nhưng những lời tiếp theo của Kate lại khiến trái tim anh rơi xuống vực thẳm. Cô nhanh chóng phủi sạch quan hệ với anh, còn nhờ anh giúp đỡ đi cửa sau, đưa thiết kế của công ty Dreamer vào danh mục của tập đoàn họ. Kate đã dốc hết vốn liếng để giúp đỡ Tun. Ở một diễn biến khác, Cream cũng đã đến cơ sở giảm cân. Sau khi trao đổi với bác sĩ tại đây, bác sĩ đã thiết kế riêng cho cô một kế hoạch hoàn mỹ. Trong lúc nỗ lực giảm cân, Cream cũng nỗ lực thiết kế tác phẩm mới, nhưng thiết kế mới của cô lại không làm Tun hài lòng. Cream phải cố gắng hơn nữa trong việc thiết kế, còn nhẫn tâm phớt lờ các cuộc gọi của Tun. Mà Tun vì không liên lạc được với Cream, anh liền đến gần nhà cô để tìm, không ngờ lại tình cờ gặp dì của cô. Biết anh đến tìm Cream, người dì vội vàng cầu cứu chị Kate. Dưới sự chỉ dẫn của Kate, bà đã thông báo cho Tun theo ý của Kate rằng Rose đã rời khỏi đây, chuyển đến Chiang Mai sống rồi, và nói rõ rằng cô cố tình tránh mặt anh. Điều này mới ngăn được Tun tiếp tục tìm kiếm Cream. Mặt khác, Wasin lại đến bộ phận thiết kế để tìm hiểu tình hình, nhưng lần này anh ta chẳng thu được gì, cũng không dò la được bất cứ thông tin gì về tác phẩm mới. Hóa ra, rút kinh nghiệm từ vụ thiết kế bị đánh cắp lần trước, Tun quyết định lần này tác phẩm phải được giữ bí mật, chỉ công bố bản thiết kế vào ngày ra mắt. Tuy nhiên, trên thực tế, ý tưởng thiết kế cuối cùng của Cream vẫn chưa đâu vào đâu. Mincha thấy Kate chưa nộp bản thiết kế, liền gọi Tun đến xem tác phẩm thiết kế của cô ta. Mặc dù tác phẩm của cô ta không đạt yêu cầu, nhưng Mincha cũng đã tạo áp lực cho Kate. Kate sốt ruột thúc giục em gái mau chóng nộp tác phẩm, Cream liền bắt đầu thức đêm để lên ý tưởng sáng tác. Cô tình cờ lướt thấy một bài đăng trên mạng xã hội trước đây của mình, đó là chiếc khăn tay hình con hạc mà mẹ cô tặng. Họa tiết con hạc đã mang lại cho cô nguồn cảm hứng thiết kế, rất nhanh chóng, tác phẩm mới nhất của cô đã ra đời. Thông qua chị gái, cô giới thiệu rằng ý tưởng đến từ những kỷ niệm đẹp trong quá khứ. Cô giới thiệu với mọi người rằng hạc là loài vật cát tường, mang ý nghĩa may mắn, tốt lành và trường thọ. Điểm bán hàng mà họ quảng bá là kỹ thuật chi tiết, đối thủ cạnh tranh có thể đánh cắp ý tưởng của họ, nhưng tuyệt đối không thể đánh cắp kỹ thuật của họ. Mặc dù chi phí sẽ cao hơn, nhưng cô tin rằng bộ sưu tập này chắc chắn có thể đánh bại thiết kế của đối thủ. Thiết kế sáng tạo này khiến Tun vô cùng hài lòng. Tiếp theo, Kate bắt đầu triển khai thiết kế này. Đúng lúc cô đang trao đổi công việc với em gái qua điện thoại, thì lại vô tình làm rơi tai nghe xuống đất. Lúc này, Tun vừa hay nhặt được chiếc tai nghe, anh nghe thấy giọng của Rose. Ngay lúc Tun đang vô cùng bối rối, Kate vội vàng giật lại tai nghe và lấy cớ có chuyện cần bàn với anh. Sau đó Tun nhận được món quà là một cây bút máy từ Kate. Cô nói trong tương lai không xa, anh có thể dùng cây bút này để ký hợp đồng với tập đoàn F. Nhưng không ai ngờ rằng, Kate trong lúc theo đuổi Tun lại bí mật làm bạn thân với Peter, còn dò hỏi anh ta xem Tun thích kiểu phụ nữ nào. Kate vẫn muốn giữ vững ý định ban đầu là theo đuổi Tun. Cùng lúc đó, Cream cũng đẩy nhanh tiến độ giảm cân, bởi vì người bạn thư ký của cô nhìn thấy Kate tặng Tun một cây bút máy, liền kể chuyện này cho cô biết. Cream vì muốn sớm trở về theo đuổi Tun, nên đã tăng cường độ giảm cân của mình. Có động lực từ tình yêu, khiến cô vượt qua những khó khăn không tưởng. Cô nghiêm khắc tuân theo kế hoạch tập luyện, kết hợp với thuốc và quản lý chế độ ăn uống. Công sức bỏ ra cuối cùng cũng được đền đáp, Cream cuối cùng đã đạt được mong muốn và còn đạt được mục tiêu trước thời hạn. Bác sĩ bảo cô nghỉ ngơi tại cơ sở một tuần là có thể trở về Bangkok. Ngay lúc cô đang vô cùng mong đợi sớm được gặp lại chị gái và nam thần trong lòng, thì tối hôm đó cô lại nhận được tin dữ. Một vụ tai nạn xe hơi bất ngờ khiến chị gái cô không rõ sống chết. Chuyện là, sau khi Kate đưa ra ý tưởng thiết kế mới, phía Cindy lại không có tác phẩm nào ra hồn, khiến bà ta như ngồi trên đống lửa. Bà ta trách Wasin không giúp mình hoàn thành việc nên từ chối trả tiền công cho anh ta. Wasin đã chuẩn bị từ trước,
lén lắp camera quay lại bằng chứng phạm tội của Cindy. Sau đó, anh ta sao chép video vào USB, định dùng nó để khống chế bà ta. Nhưng khi trợ lý ký nhận tài liệu, cô ta vô tình kẹp chiếc USB đó mang đi, lại còn va phải Kếch đang đi tới. Tài liệu của Kếch rơi đầy đất, cô tưởng nhầm chiếc USB trên đất là của mình nên tiện tay nhặt lên định sao chép tài liệu. Nào ngờ sau đó Kếch lại phát hiện mình nhặt nhầm USB. Vì tò mò, Kếch xem tệp video và phát hiện bên trong là bằng chứng phạm tội của Wasim và Cindy. Cùng lúc đó, Wasim phát hiện USB trên bàn đã biến mất. Sau khi hỏi trợ lý, anh ta mới biết USB đã bị Kếch lấy đi. Anh ta vội vàng đi tìm Kếch để lấy lại bằng chứng, nhưng lại tình cờ gặp lúc cô đang vội vã rời khỏi công ty. Hai người nhìn nhau, đều hiểu ý đồ của đối phương. Kếch sợ hãi vội chạy ra ngoài. Cô gọi điện cho Tun nhưng không được, lại gọi cho Cream. Nhưng Kếch vừa nói mình lấy được USB của Wasim thì điện thoại hết pin tắt ngúm. Hết cách, Kếch đành vội vàng lái xe bỏ chạy. Wasim thông báo cho đồng bọn đuổi theo Kếch, cướp lại chiếc USB. Nhận thấy có một chiếc xe máy bám theo sát nút, trong lúc hoảng loạn, Kếch vội vàng giấu chiếc USB vào trong chiếc gối ôm. Nhưng ngay sau đó, xe của cô đã bị đồng bọn Wasim tương tác gây tai nạn, rồi chiếc xe bốc cháy dữ dội. Vì có dân làng đến cứu giúp, kẻ xấu đành phải rời đi. Hắn nghĩ rằng chiếc USB chắc đã bị thiêu rụi trong đám cháy. Khi Cream nhận được tin Kếch gặp tai nạn, cô vội vàng thu dọn hành lý, tức tốc trở về bệnh viện ở Bangkok thăm chị. Dì cô nói rằng tình trạng của Kếch rất nghiêm trọng, chỉ có thể hy vọng vào phép màu. Nhìn thấy chiếc gối ôm mình tặng chị, Cream mắt hoe đỏ, ôm lấy dì khóc nức nở. Tun sau khi biết tin về vụ tai nạn, anh bảo thư ký rằng mình muốn đến bệnh viện thăm. Thư ký vội báo tin này cho Cream. Nếu Tun biết Kếch đang hôn mê bất tỉnh trong bệnh viện, kế hoạch trước đó của họ sẽ đổ bể, không thể thực hiện việc trao đổi thân phận hai chị em được nữa. Sau khi suy nghĩ, Cream quyết định sẽ trao đổi thân phận với chị gái ngay bây giờ. Cô nhờ dì và thư ký phối hợp. Thế là, thư ký giữa đường dẫn Tun đến phòng bệnh của Cream, nói dối rằng Kếch đã được chuyển từ ICU sang phòng thường. Lúc này, Wasim cũng đến bệnh viện để kiểm tra. Cả hai người đều được thư ký dẫn đến phòng bệnh thường. Cream nằm trên giường giả vờ làm bệnh nhân. Cô lễ phép chào hỏi mọi người và nói rằng mình bị mất một phần trí nhớ. Tiếp đó, dì cô đeo khẩu trang đóng giả làm bác sĩ, nói với mọi người rằng Kếch bị chấn thương nặng ở đầu do tai nạn xe. Cô không nhớ được một phần quá khứ, còn lại không có gì đáng ngại, nghỉ ngơi thêm 2-3 ngày là có thể xuất viện. Cứ như vậy, ba người họ hợp sức lừa được Tun và Wasim. Cream quyết định trước tiên sẽ giúp Tun ký hợp đồng hợp tác với tập đoàn F, sau đó sẽ tìm cơ hội thú nhận sự thật với anh. Mặt khác, Peter từ chuyến công tác trở về muốn liên lạc với Kếch, nhưng lại thấy cô không trả lời tin nhắn. Chẳng bao lâu sau, Cream xuất viện và chuẩn bị trở lại làm việc. Nhưng Wasim và Mincha lại tỏ ra không yên tâm khi giao việc cho cô, họ lo lắng đầu óc Cream bị va đập sẽ không còn minh mẫn. Nhưng rất nhanh sau đó, họ đã bị vả mặt vì Cream xuất hiện với tinh thần phấn chấn, còn trịnh trọng nói với mọi người rằng mặc dù cô mất đi một phần ký ức, nhưng chuyện công việc thì cô nhớ rất rõ. Cô nhận ra sự làm khó và khắc nghiệt của Mincha đối với mình trước đây, và sau đó còn bị Wasim gọi đến hỏi chuyện, dò xét một hồi. Wasim thấy Cream quả thực không nhớ gì về chuyện USB, điều này tạm thời khiến anh ta bớt nghi ngờ. Về phía Peter, anh vào đầu bứt tai cũng không hiểu nổi, Kếch mới đây còn chủ động nhiệt tình với anh, thậm chí đã có tiếp xúc thân mật. Anh và Kếch đã có khoảng thời gian vui vẻ bên nhau, Kếch thường xuyên cùng anh vui chơi, đọ tài vào buổi tối, tại sao chỉ sau một chuyến công tác, thái độ của cô lại thay đổi 180 độ. Anh phát hiện Kếch không nghe điện thoại cũng không trả lời tin nhắn của anh. Peter nghĩ rằng mình đã bị người đẹp đá. Anh đâu biết rằng nữ thần trong lòng mình đã gặp tai nạn xe hơi, hiện vẫn đang nằm hôn mê bất tỉnh trên giường bệnh. Còn người mà anh gặp sau chuyến công tác, người đẹp tỏ ra cung kính khách sáo. Người đẹp nói rằng bị mất trí nhớ một phần do tai nạn, lại không phải là nữ thần của anh, mà là em gái song sinh của cô ấy. Hóa ra, Cream đã quay lại công ty Dreamer làm việc, nhưng một số thói quen cố hữu của Cream vẫn khiến cô lộ ra nhiều sơ hở. Ví dụ, Cream uống cà phê không đường, bật điều hòa ở nhiệt độ bình thường nhưng vẫn nóng đến toát mồ hôi. Và đối với công việc, cô không cần suy nghĩ mới trả lời Tun như trước mà phản ứng nhanh chóng, nói năng trôi chảy. Nhưng những hành vi bất thường này không khiến Tun nghi ngờ, ngược lại anh còn rất ngưỡng mộ Cream hiện tại, thậm chí còn ân cần dịu dàng lau mồ hôi trên trán cho cô. Cream cũng thầm mừng vì mình chưa bị phát hiện là hàng giả. Nhưng sự xuất hiện tiếp theo của Peter lại khiến Cream không biết phải đối phó ra sao. Cô chỉ nhớ chị gái từng nói với mình rằng Peter là trợ thủ đắc lực của ông chủ tập đoàn F, và anh ta cũng là người quyết định liệu thiết kế của cô có thể gia nhập tập đoàn, vươn ra thế giới hay không. Nhưng anh ta và Tun không hòa hợp, họ là kẻ thù không đội trời chung từ nhỏ. Cream bèn làm theo những gì được dặn, khách sáo chào hỏi anh ta và giải thích rằng do tai nạn xe nên cô đã quên mất một phần ký ức. Nghe Peter lo lắng hỏi liệu cô có còn nhớ chuyện giữa họ không, Cream chỉ đành ấp úng, tỏ ra rất mơ hồ. Dưới sự nài nỉ và yêu cầu của Peter, Cream đành phải cho anh ta số điện thoại mới của mình. Sau đó, vội tìm cớ rời đi. Thấy Peter, Tun cũng tỏ ra bất mãn. Anh thô bạo đuổi Peter đi rồi lại đến dặn dò Cream phải cẩn thận với anh ta, nói rằng thời sinh viên anh ta là một tay chơi khét tiếng, bạn bè nữ giới xung quanh anh đều từng qua lại với Peter. Hành động này cũng khiến Cream cảm thấy khó hiểu. Cô lại đến bệnh viện thăm chị gái. Cô hy vọng chị gái mau chóng tỉnh lại, nói cho mình biết người chị thích là ai. Đột nhiên, Cream phát hiện tay chị gái cử động. Điều này có nghĩa là chị gái có thể nghe thấy lời cô nói. Cô vội báo cho bác sĩ. Sau khi kiểm tra, bác sĩ nói với Cream rằng đây là dấu hiệu cho thấy tình trạng của chị gái đang tốt lên,
cũng có nghĩa là chị ấy nhất định sẽ tỉnh lại trong tương lai không xa. Điều này cũng khiến Cream thở phào nhẹ nhõm. Tiếp đó, Cream bắt đầu toàn tâm toàn ý vào công việc. Cô phối đồ, thiết kế cho bộ sưu tập mới, kiểm tra kỹ lưỡng từng chi tiết trong công việc, tỉ mỉ đến cả phụ kiện vòng cổ cũng không bỏ qua. Mặc dù quan điểm hoàn toàn khác biệt với Mincha, nhưng Cream không làm cô ấy khó xử trước mặt mọi người mà nói chuyện riêng với cô ấy một cách ôn hòa. Cách cư xử của Cream hoàn toàn khác với phong cách trước đây, các đồng nghiệp thấy vậy cũng cảm thấy khó tin, nhưng mọi người đều cho rằng vụ tai nạn đã thay đổi cô. Tiếp theo, Cream lại trao đổi với các người mẫu, nhấn mạnh rằng khi trình diễn catwalk phải thể hiện nụ cười mới có thể bộc lộ được chủ đề của thiết kế này. Nhìn thấy dáng vẻ làm việc nghiêm túc của Cream, Tun lộ ra ánh mắt vô cùng ngưỡng mộ. Anh cảm thấy triết lý thời trang của Cream giống hệt mẹ anh. Để giúp Cream hoàn thành nhiệm vụ tốt hơn, anh còn bảo cô mặc thử mẫu mới để anh đích thân xem xét. Khi thấy Cream mặc chiếc váy trông dịu dàng và cuốn hút, Tun suýt nữa thì ngẩn người vì kinh ngạc, đứng hình hồi lâu. Nhưng anh nhanh chóng lại gần, giúp cô chỉnh lại tóc và khen tác phẩm thiết kế của cô rất tuyệt. Ngay lúc họ đang trao đổi, đột nhiên kỹ thuật viên âm thanh điều chỉnh sai, phát ra một tiếng loa chói tai. Tun vội vàng nhanh tay bịt tai cho Cream. Sự quan tâm đột ngột này cũng khiến tim Cream đập loạn nhịp. Khi màn đêm buông xuống, buổi ra mắt sản phẩm mới của công ty Dreamer sắp bắt đầu. Cream và các người mẫu đang chuẩn bị ở hậu trường. Tuy nhiên, lúc này mọi người không hề hay biết, đối thủ cạnh tranh của Tun là Cindy lại sai Wasim tìm cách phá hoại buổi ra mắt sản phẩm mới của công ty. Buổi trình diễn bắt đầu, mọi công việc diễn ra có trật tự. Các người mẫu lần lượt lên sân khấu trình diễn. Tất cả các trang phục đều có họa tiết chim hạc độc đáo, nhưng mỗi mẫu lại có nét riêng biệt. Mọi người vỗ tay như sấm dậy. Nhưng khi tác phẩm Vedette chuẩn bị ra mắt, Wasim cho kẻ xấu phá hỏng hệ thống điện của sân khấu và không thể khôi phục lại trong thời gian ngắn. Điều này có nghĩa là sự kiện lần này buộc phải hủy bỏ. Lúc này, Cream lại tỏ ra bình tĩnh. Cô nhanh trí nghĩ ra một cách để sự kiện tiếp tục. Cô yêu cầu mọi người có mặt bật đèn pin điện thoại lên để mọi người cùng chung sức chiếu sáng sân khấu. Điều đáng kinh ngạc là chiếc váy Vedette của Cream lại tỏa sáng lấp lánh dưới ánh đèn pin, điều này ngược lại còn đẩy sự kiện lên cao trào. Kết quả là công ty Dreamer đã hoàn thành xuất sắc sự kiện lần này. Peter ngồi dưới khán đài thấy cảnh này cũng vô cùng kinh ngạc trước khả năng ứng biến tại chỗ của Cream, sau đó liền đến gần bắt chuyện với cô, còn mời cô đi chơi. Nào ngờ Cream lại từ chối lời mời của anh ta. Peter vội đuổi theo cô để hỏi lý do. Peter không ngờ lần này cuối cùng mình cũng gặp phải đối thủ tình trường. Ban đầu, anh phát hiện Kate cũng giống mình, thích chơi đùa với cuộc đời, là kiểu người theo chủ nghĩa hưởng thụ, lấy niềm vui làm phương châm sống. Anh vô cùng chắc chắn cô gái này cùng loại người với mình, nên rất hy vọng có thể phát triển mối quan hệ với cô. Tuy nhiên, Kate lại không muốn tiến tới một mối quan hệ nghiêm túc với anh. Nhưng bây giờ, khi Peter thấy Cream xử lý khủng hoảng một cách thông minh tại buổi trình diễn thời trang, dùng sức một mình cứu vãn cả buổi diễn, giúp đối thủ cạnh tranh thoát khỏi khó khăn, nhận thấy cô gái vừa có tài vừa có sắc, lần này Peter đã hoàn toàn say đắm cô. Vì vậy, anh gạt bỏ tự tôn để tỏ tình với cô một lần nữa. Nhưng Peter không ngờ, người đứng trước mặt anh lúc này không phải là nữ thần trong lòng mình, mà là em gái sinh đôi của cô ấy, Cream. Đối mặt với lời tỏ tình bất ngờ này, Cream sợ đến mức bối rối không biết làm sao. Hiện tại cô lại không thể nói rõ sự thật cho anh, trong lúc cấp bách đành phải vội vàng bỏ chạy. Peter vô cùng đau khổ, anh đã nếm trải được mùi vị bị từ chối. Mặc dù buổi trình diễn thời trang của công ty Dreamer rất thành công, Cream và thiết kế của cô trở thành tâm điểm mới của giới thời trang. Các phương tiện truyền thông lớn tranh nhau đưa tin về thiết kế sáng tạo của cô, doanh số bán hàng của công ty cũng đạt thành tích tốt. Ban đầu, ban lãnh đạo cấp cao của tập đoàn F có ý định đưa thương hiệu của công ty Dreamer vào hệ thống của họ, nhưng Peter không muốn mọi chuyện dễ dàng như vậy. Anh ta lo lắng sau này sẽ không có lý do thích hợp để theo đuổi nữ thần của mình, nên anh ta đã gây khó dễ, đề nghị đưa ra thêm một thử thách nữa cho công ty của Cindy và Tun, yêu cầu họ phải xem xét kỹ lưỡng hơn trước khi đưa ra quyết định. Tun vẫn chưa biết chuyện này, còn đang dẫn nhân viên đến quán bar ăn mừng. Đồng nghiệp đều nâng ly chúc mừng Cream. Vì chị gái cô là nữ hoàng quán bar có tử lượng rất tốt, để không ai nghi ngờ, Cream ai mời cũng không từ chối, uống hết ly này đến ly khác. Không quen uống rượu, cô nhanh chóng có men say, còn chạy vào nhà vệ sinh nôn ói. Đúng lúc này, Cream lại gặp Mincha, người đang ghen tị với cô, đến gây sự. Kết quả là Cream vô tình nôn hết lên người Mincha. Tiếng hét của Mincha thu hút được Tun đến. Thấy Cream say khướt, anh quyết định làm hộ hoa sứ giả, lái xe đưa cô về nhà. Cream trong cơn mơ màng cũng nói ra địa chỉ nhà mình. Khi về đến nhà Cream, lúc Tun mở cửa đi vào, Cream đang say rượu còn trở nên mê trai, đắm đuối nhìn anh chằm chằm. Tun cũng không né tránh, mà còn tận hưởng khoảnh khắc ấm áp này. Tiếp đó, anh đỡ Cream vào nhà. Không ngờ trong nhà tối om, khiến Cream vô tình va vào bàn ghế. Cơn đau dữ dội làm Cream tỉnh táo lại. Thấy Tun xuất hiện trong nhà mình, Cream sợ hãi tái mặt, vì trên tường treo đầy ảnh chụp chung của cô và chị gái, hơn nữa lúc này chị gái đang nằm nghỉ ở trong phòng. Thì ra bệnh tình của Kate sau khi điều trị, tuy chưa tỉnh lại nhưng đã cải thiện rất nhiều. Cream vừa mới đón chị từ bệnh viện về nhà mấy ngày trước. Nghĩ đến đây, Cream vội ngăn Tun bật đèn và kéo anh ra ngoài. Nhưng lúc này dì của cô lại đột nhiên xuất hiện khiến tình hình càng thêm hỗn loạn, vì Tun nhớ rõ đây là dì của Rose. Cream lại nhanh trí nói dối rằng dì đến trong nhà giúp cô. Lúc này Tun không hề nghi ngờ, mà còn đề nghị đưa dì về. Dì tùy tiện chỉ vào một ngôi nhà ven đường rồi bảo Tun nhanh chóng rời đi. Tối đó dì về nhà rất muộn, bà khuyên Cream đừng lừa dối Tun nữa.
Nhưng Cream vì không muốn mất công việc này, vì cô cần tiền chữa bệnh cho chị gái, đồng thời cũng muốn giúp Tun ký hợp đồng thành công với tập đoàn F. Không ngờ rằng, hôm sau Peter lại gửi hoa đến tỏ tình với Cream và chân thành mời cô đi ăn tối để tiếp tục uống rượu. Hóa ra Peter không nản lòng, anh dự định cố gắng theo đuổi Cream, hy vọng có thể làm rung động trái tim nữ thần một lần nữa. Lấy cớ chúc mừng buổi trình diễn thời trang thành công của cô để bày tỏ tình cảm. Sau đó, anh đến thông báo rằng bây giờ chỉ còn công ty Dreamer và công ty của Cindy cạnh tranh, tập đoàn đã loại bỏ các công ty thời trang khác. Dựa trên nguyên tắc cẩn trọng và nghiêm túc, trụ sở chính quyết định tiến hành thêm một cuộc đánh giá nữa cho hai công ty. Họ muốn biết ai có tiềm năng hơn, ai sẽ thúc đẩy thời trang Thái Lan tiến xa hơn trên trường quốc tế. Yêu cầu họ cạnh tranh thiết kế trang phục phù hợp với khái niệm mang tính biểu tượng, xem công ty nào vượt trội hơn về doanh số và danh tiếng. Một tháng sau sẽ quyết định ai là người chiến thắng. Sau đó, Tun gọi Cream đến, truyền đạt yêu cầu của tập đoàn F, yêu cầu Cream nỗ lực thiết kế tác phẩm phù hợp với khái niệm. Do sự kiện trình diễn thời trang lần trước suýt bị phá hoại, họ đã xác nhận nội bộ có kẻ phản bội, nhưng hiện tại vẫn chưa rõ kẻ đó là ai, vì vậy yêu cầu phải giữ bí mật tuyệt đối về công việc thiết kế. Mặt khác, bên phía Cindy cũng nhận được yêu cầu thiết kế từ tập đoàn F, nhưng bà ta không đủ tự tin để có thể đánh bại công ty Dreamer. Vì thế, Wasim lại tiếp tục đi ăn cắp thông tin thiết kế của Cream. Bị lợi ích tiền bạc sai khiến, Wasim cho cấp dưới theo dõi sát sao mọi hành động của Cream. Nhận thấy nhà thiết kế Mincha không được trọng dụng trong công ty, Wasim còn muốn lôi kéo cô ta về phe mình để cùng đối phó với Cream. Thì ra Cream quyết định sử dụng vải dệt truyền thống của Thái Lan để thiết kế, việc này bị Mincha phản đối. Nhưng Tun lại không ủng hộ Mincha, còn công khai bảo vệ Cream. Mặc dù Mincha đã nói chuyện riêng với Tun, nhưng vẫn khiến cô ta rất đau lòng vì sếp không nhìn thấy giá trị của mình. Thất vọng, sự thù địch của Mincha đối với Cream ngày càng mạnh mẽ. Cộng thêm việc cô ta có điểm yếu bị Wasim nắm giữ và lời hứa về vị trí giám đốc thiết kế của Wasim, Mincha đã đồng ý trở thành đồng minh của anh ta, bắt đầu làm những việc phản bội công ty. Trong khi đó, Cream, người đang chịu áp lực trong công việc, bất giác chạy đến quán thịt nướng tự chọn, muốn ăn một bữa no nê để giải tỏa căng thẳng. Không ngờ lại tình cờ gặp Tun cũng đến ăn ở đó. Thế là họ lại ngồi chung bàn ăn buffet. Tun kinh ngạc phát hiện cách Cream sắp xếp các đĩa nước chấm lại giống hệt cách Rose từng làm trước đây. Anh không khỏi nhắc đến chuyện này, nhưng Cream vội vàng chuyển chủ đề, nói về công việc thiết kế của mình. Biết Cream đang tìm kiếm cảm hứng thiết kế, Tun muốn đưa cô tham quan xưởng làm việc của mẹ mình, hy vọng có thể giúp ích cho cô. Trên đường đi, họ phát hiện có một người đi xe máy đã theo dõi họ suốt quãng đường. Không lâu sau, Tun đã đưa Cream đến ngôi nhà cũ của mẹ anh, tham quan nơi mẹ anh từng làm việc. Cream nhìn thấy bức ảnh chụp chung của Cindy và mẹ Tun, mới biết trước đây họ cùng nhau thành lập công ty Dreamer, nhưng vì khác biệt về giá trị quan, sau đó họ đã đường ai nấy đi, Cindy ra ngoài thành lập công ty thời trang của riêng mình. Cream còn nhìn thấy ảnh thời sinh viên của Tun và cuốn sổ ghi chú thiết kế quý giá của mẹ anh. Tun kể về quá khứ đau buồn của mình. Mẹ anh luôn hết lòng gây dựng sự nghiệp, nhưng cha anh luôn lấy cớ công tác để ra ngoài. Cho đến một ngày mẹ anh thấy không khỏe, đến bệnh viện khám thì phát hiện bị ung thư. Nhưng cha anh lại thờ ơ, không quan tâm đến mẹ. Cảm thấy có gì đó không ổn, anh theo dõi cha và phát hiện ra cha mình đã nói dối. Cha anh thường xuyên ra ngoài không phải để làm việc, mà là sống cùng một người phụ nữ khác. Cho đến ngày mẹ anh qua đời, cha anh cũng không về. Anh đã vạch trần lời nói dối của cha ngay tại chỗ. Đến lúc này Cream mới hiểu tại sao Tun lại ghét những người nói dối và lừa gạt anh đến vậy. Điều này khiến cô ngày càng cảm thấy chột dạ, bởi vì cô chính là người đang lừa dối anh. Sau khi nghe chuyện gia đình Tun, Cream cũng phát hiện ra loại vải dệt đặc biệt trong cuốn sổ ghi chú, tỏ ý muốn mang sổ về nghiên cứu. Nhưng khi gấp sách lại, không may bụi trong sách bay vào mắt. Tun vội vàng lại gần thổi bụi trong mắt cho Cream. Khoảnh khắc gần gũi như vậy, không khí tràn ngập sự mập mờ lãng mạn. Họ cứ thế nhìn nhau đắm đuối một lúc lâu, hạt giống tình yêu đang lặng lẽ nảy mầm. Đột nhiên, một cuộc điện thoại cắt ngang khoảnh khắc của họ. Thì ra là Peter đột nhiên đến đây. Anh ta lại mời Cream đi ăn tối. Hóa ra, Peter lại mang quà đến công ty thăm Cream. Anh biết được nơi ở của Cream từ Mincha, liền tức tốc đến đây tìm cô. Hành động này khiến Tun khá bất mãn, trách Peter đang cản trở công việc của nhân viên mình. Dưới sự che chở của Tun, Cream vội bắt taxi chuồn đi mất. Thấy Tun ngăn cản mình đuổi theo, Peter tức giận cũng trách Tun là kẻ thứ ba và thẳng thắn nói rằng anh ta và Cream trước đây từng hẹn hò. Bây giờ họ chỉ đang giận nhau một chút, anh ta tin rằng không lâu nữa họ sẽ làm lành như cũ. Điều này khiến Tun vô cùng kinh ngạc, vì Cream từng nói cô và Peter không thân thiết. Mặt khác, Cream về đến nhà không nhịn được mà than thở với chị gái, cô không hiểu rốt cuộc chị gái đã làm gì mà khiến Peter lại bám giết cô điên cuồng như vậy. Cô hy vọng chị gái mau chóng tỉnh lại để giải quyết vấn đề này. Hôm đó, trước khi đi công tác, Cream chuẩn bị đi tìm hiểu về loại vải. Nhưng cô phát hiện người đi xe máy lại đang theo dõi mình. Đúng lúc này Tun lại gọi điện hỏi thăm tình hình của cô. Biết được người đi xe máy lại theo dõi cô, Tun không khỏi vô cùng lo lắng. Nhưng Cream nhanh chóng nói đã tìm ra cách, rồi cúp máy nhanh chóng. Thì ra khi đến nơi, sau khi đỗ xe, Cream tìm hai nhân viên bảo vệ, muốn đuổi kẻ xấu đi. Ai ngờ kẻ xấu này sức chiến đấu phi thường, đánh ngất hai bảo vệ ngay tại chỗ. Lúc này Cream lại phát bệnh cũ, căng thẳng đến khó thở. Đúng lúc Cream gặp nguy hiểm, Peter lại xuất hiện giải cứu người đẹp. Anh ta bế Cream đang bất tỉnh về thẳng nhà mình. Thấy Tun lại gọi điện cho Cream, Peter liền nghe máy, bảo Tun đừng quan tâm đến Cream nữa,
nói rõ việc chăm sóc Cream là trách nhiệm của anh ta, vì anh ta mới là bạn trai của cô. Nói xong còn gửi một bức ảnh người đẹp ngủ để khẳng định chủ quyền. Đến lúc này, Tun mới nhận ra tình cảm của mình dành cho Cream đã dâng trào như sóng biển. Bên kia, khi Cream tỉnh lại biết Peter đã cứu mình, cô chân thành bày tỏ lòng biết ơn. Nhưng ở chung một phòng với anh ta khiến cô vô cùng căng thẳng. Anh yêu em. Cream cuối cùng cũng được như ý nguyện, giành được tình yêu của Tun. Chàng trai mà cô thầm yêu nhiều năm cuối cùng cũng tỏ tình với cô vào ngày hôm nay. Cream vui mừng dùng nụ cười để trả lời anh. Hai người nhìn nhau đắm đuối hồi lâu. Một thứ gọi là tình yêu đã bén rễ nảy mầm trong lòng hai người. Tuy nhiên, lúc này Cream lại không hề hay biết chị gái Kích đang hôn mê nhiều ngày cũng đã tỉnh lại. Chuyện là sáng sớm, Cream cùng với Tun và đồng nghiệp đến miền Bắc khảo sát vải dệt truyền thống Thái Lan. Họ đã chọn được một loại kỹ thuật dệt. Sau khi liên hệ với ông chủ vải ở đây, Cream chuẩn bị thiết kế xong hoa văn rồi mới giao cho xưởng vải sản xuất. Tuy nhiên, mọi người không biết rằng lúc này Mincha đã phản bội công ty. Cô ta đã báo cáo toàn bộ thông tin ở đây cho Wasim. Đột nhiên Cream nhận được điện thoại của Peter. Hóa ra trước đó Peter đã thay Cream báo cảnh sát và hiện giờ anh đang thông báo cho Cream tình hình điều tra. Nhưng đúng lúc này Cream đột nhiên lên cơn hen suyễn, đành phải vội vàng cúp máy. Tun cũng nhanh chóng dìu Cream ngồi xuống nghỉ ngơi. Và trong túi xách của Cream, Tun phát hiện ra một số loại thuốc dùng để giảm cân. Điều này khiến anh không khỏi cảm thấy nghi ngờ. Sau đó đợi Cream khá hơn, anh đã trực tiếp hỏi về sản phẩm giảm cân. Lần này Cream lại nói dối là bạn mình dùng thấy tốt, bản thân cô cũng tiện thể dùng sản phẩm này. Sau khi giải đáp thắc mắc đầu tiên trong lòng Tun, anh lấy ra bức ảnh người đẹp ngủ trong rừng mà Peter gửi cho anh hôm qua, hỏi Cream và Peter có phải là người yêu không. Cream vội vàng phủ nhận tất cả, giải thích hôm qua cô bị kẻ xấu tấn công, là Peter đã cứu cô lúc cô ngất đi, còn đưa cô về nhà nghỉ ngơi. Điều này ngay lập tức khiến Tun yên tâm và dặn Cream lần sau gặp khó khăn nhất định phải liên lạc với anh đầu tiên. Tiếp theo, họ lại tiếp tục khảo sát các loại hoa văn vải, hy vọng học hỏi kinh nghiệm từ đó để họ có thể tham khảo. Quả nhiên, Cream phát hiện ra một hoa văn dệt tượng trưng cho tình yêu. Đợi mọi người đi hết, Tun liền nắm bắt cơ hội tỏ tình với Cream. Mặc dù Cream không cho anh câu trả lời, nhưng nụ cười của cô đã cho anh sự yên tâm. Anh chỉ muốn thẳng thắn với em, nói cho em biết anh thực sự thích em. Cream, anh sẽ để mọi chuyện thuận theo tự nhiên, anh sẽ không thúc giục bất kỳ câu trả lời nào. Không lâu sau, Cream cũng nhận được điện thoại của dì, nói rằng chị gái tuy đã tỉnh lại nhưng cả người đờ đẫn không giao tiếp với ai, cần đưa cô ấy đến bệnh viện kiểm tra. Cream lập tức nói với dì mình sẽ về nhà để cùng đến bệnh viện. Đợi cô quay đầu lại thì vừa hay nhìn thấy Tun. Nghe được nửa câu sau, Tun lập tức hỏi ai bị bệnh, còn hỏi có cần giúp đỡ không. Cream vội nói dối là người thân và từ chối lòng tốt của anh, sau đó vội vàng về nhà. Nhưng họ vừa xuống máy bay lại gặp Peter đến đón Cream. Nhưng lúc này Cream đang vội đi gặp chị gái, cô tránh Peter và vội vàng rời đi. Cậu nói dối. Cream không có cảm giác gì với cậu, nhưng tôi vẫn có thể cảm nhận được. Từ lúc đó đến bây giờ. Lúc này Cream đã về đến nhà, vừa hay gặp xe cứu thương đang đưa chị gái đến bệnh viện. Đúng lúc mọi người đang khiêng Cách lên xe thì Peter, đang theo dõi Cream, cũng đến hiện trường. Để không bị Peter phát hiện chuyện họ lừa dối, Cream vội vàng tìm cớ kéo dài thời gian với Peter. Dì cũng tìm một chiếc khăn che mặt chị gái, lúc này mới tránh được việc lộ chuyện. Cream đành phải dặn dì đưa chị gái đến bệnh viện trước, còn cô thì đi cùng Peter đến đồn cảnh sát tìm hiểu tình hình điều tra. Hóa ra bên phía cảnh sát có manh mối quan trọng. Mặc dù họ không tìm thấy hung thủ tấn công Cream, nhưng lại phát hiện ra trên mu bàn tay của hung thủ đó có một hình xăm đặc biệt. Sau khi tiễn Peter rời đi, Cream lại đến bệnh viện tìm hiểu bệnh tình của chị gái. Bác sĩ nói chị gái cần nhiều thời gian hơn để phục hồi. Sau khi chăm sóc cẩn thận sẽ khỏe lại như ban đầu. Cream nhìn thấy bộ dạng hiện tại của chị gái vô cùng hối hận và tự trách. Cô cho rằng nếu chị gái không thay mình đi làm thì chị ấy sẽ không bị tai nạn xe. Cô hy vọng chị gái có thể sớm hồi phục sức khỏe. Tiếp theo Cream bắt đầu thiết kế hoa văn của mình và quyết định gửi hoa văn đến xưởng dệt để sản xuất. Công việc của Cream diễn ra khá thuận lợi, nhưng mọi người lại không biết Mincha lại đem tất cả thông tin liên quan đều bí mật báo cáo cho đối thủ cạnh tranh Cindy. Ngay khi Cream tưởng rằng mọi việc đều diễn ra theo kế hoạch, ngày hôm đó Cream lại lộ ra sơ hở. Một nhân viên phát hiện chữ ký của Cream hoàn toàn khác so với trước đây. Đối mặt với câu hỏi của đồng nghiệp, Cream đành nói dối là do tai nạn xe gây ra. Nhân viên cũng không hề nghi ngờ. Nghe thấy cuộc đối thoại của họ, Mincha vội đuổi theo xem chữ ký. Điều này cũng khiến Mincha nghi vấn không thể giải thích được. Cô ta ngày càng cảm thấy Cream sau tai nạn xe và Cream trước đây là hai người hoàn toàn khác nhau. Nhưng không có bằng chứng cô ta cũng không dám nói nhiều. Đồng thời, công ty của Tun cũng chuẩn bị mở chi nhánh ở Chiang Mai. Anh phát hiện trong ảnh có một cơ sở giảm cân. Sản phẩm giảm cân trong túi của Cream chính là do cơ sở đó phát hành. Tun lại hỏi Cream đã đi Chiang Mai giảm cân khi nào. Cream đành phải nói dối lần nữa là bạn bè giới thiệu, cô đã đặt mua những sản phẩm này qua mạng. Mặt khác, Peter từ khi rơi vào lưới tình của Kek, uống rượu giải sầu trong quán bar, anh cảm thấy vô cùng cô đơn. Anh không còn hứng thú tán tỉnh những người phụ nữ khác nữa. Ngay sau đó anh phát hiện ra hung thủ có hình xăm tam giác trên mu bàn tay. Mặc dù anh đuổi theo và vật lộn với hắn, sau một hồi giao đấu quyết liệt giữa hai bên, Peter đã thua cuộc. Anh trơ mắt nhìn hung thủ trốn thoát ngay trước mắt mình. Peter đến hỏi ông chủ xin video giám sát cũng không có kết quả, bởi vì ông chủ đã bị Wasim mua chuộc. Bị giày vò bởi nỗi khổ tương tư, Peter lần này cuối cùng cũng có cớ để tìm Cream,
muốn nói cho cô biết việc anh phát hiện ra hung thủ. Nhưng không biết lúc này Cream đang cùng chị gái tập phục hồi chức năng. Biết tin Peter, người ngưỡng mộ chị gái, lại đến thăm, Cream đành phải ra ngoài tiếp anh. Thấy cánh tay Peter bị thương, nguyên nhân là do giúp cô truy đuổi hung thủ đã tấn công cô, điều này không khỏi khiến Cream cảm thấy áy náy. Mặc dù Peter yêu cầu vào nhà nói chuyện, xem xét trên lầu còn có chị gái đang dưỡng thương, Cream đành phải cùng Peter đến quán cà phê gần nhà nói chuyện. Peter nói với Cream rằng anh gặp hung thủ ở quán bar, nghi ngờ người tấn công cô là đối thủ cạnh tranh của công ty Dreamer. Bởi vì vào ngày hệ thống điện của buổi trình diễn thời trang bị phá hoại, anh cũng đã gặp người đó ở hiện trường và nhắc nhở Cream phải cẩn thận đề phòng. Nhưng lúc này Cream lại không biết, Tun vì vấn đề công việc cũng đã đến bên ngoài nhà cô. Người tiếp đón Tun là y tá chăm sóc chị gái. Lúc này, Kết trong nhà nhìn thấy chiếc gối ôm bên cạnh. Cô nhớ lại chiếc USB mà cô giấu trong gối khi xảy ra tai nạn xe, liền muốn lấy chiếc USB trong gối ôm ra. Không ngờ lại làm đổ cốc nước trên bàn và ngã xuống. Y tá nghe thấy tiếng kính vỡ, cô vội vàng chạy về phòng xem tình hình. Tun cũng đi theo vào nhà. Đúng lúc anh đang định đi lên cầu thang và phát hiện sự tồn tại của Kết thì may mắn là Cream kịp thời về nhà và ngăn anh lại. Hóa ra sau khi nói xong việc chính với Peter, Cream lại vội vàng về nhà và Peter còn chu đáo đưa đi đón về tận nơi. Khi Tun nhìn thấy tình địch lại xuất hiện ở nhà Cream, điều này không khỏi khiến anh lại nổi cơn ghen. Hai người lời qua tiếng lại liền bắt đầu khẩu chiến. Peter chỉ trích Tun khiến Cream rơi vào nguy hiểm, bởi vì Peter chắc chắn có người tấn công Cream là vì lý do kinh doanh. Thấy hai người bạn một câu tôi một câu cãi nhau mãi không dứt, Cream vội vàng đứng ra hòa giải và ra lệnh đuổi khách cho cả hai người họ. Sau khi đuổi hai chàng đẹp trai đi, Cream vội vàng chạy lên lầu xem chị gái. Lúc này Kết vẫn không thể mở miệng nói chuyện, mọi người đều nghĩ rằng Kết khát nước muốn tự mình lấy nên mới bị ngã, không hề nhận ra ý định thực sự của Kết. Thấy chiếc gối ôm rơi xuống đất bị bẩn, Cream lại giặt chiếc gối ôm một lần nữa, sau khi phơi khô lại cất vào tủ quần áo nhưng không hề biết rằng chiếc gối ôm này giấu bằng chứng quan trọng. Tiếp theo, Cream chốt bản thiết kế hoa văn cuối cùng, cô giao cho Tun xem qua và xác nhận, liền gửi hoa văn cho xưởng dệt vải để sản xuất. Mặt khác, bên phía Cindy không đưa ra được bản thiết kế nào ưng ý, khiến bà ta tức giận đùng đùng. Công việc của Cream thì tiến triển rất thuận lợi, thấy người thương tận tâm tận lực như vậy, Tun còn chu đáo mang đến cho cô ly cà phê không đường. Nhưng lúc này sự cố đã xảy ra. Hóa ra công nhân ở xưởng dệt vải gặp tai nạn, họ sẽ không thể giao hàng đúng hạn, thế là Cream và Tun lại đến xưởng vải để điều phối công việc. Nhưng cả hai lại không hay biết kẻ xấu đã theo dõi họ suốt quãng đường, cũng đến xưởng vải khảo sát và bí mật chụp lại tấm vải mà họ sản xuất. Kết quả là hình ảnh tấm vải này ngay lập tức được gửi đến bên Cindy. Thấy hoa văn đẹp tuyệt vời như vậy, Cindy cảm thấy một cuộc khủng hoảng sâu sắc bởi vì bên bà ta không có loại vải nào có thể sánh được. Mincha lại nghĩ ra ý kiến tồi tệ, cô ta đề nghị tìm cách phá hủy tấm vải đó khi gần đến cuộc thi để họ không thể tìm được vải thay thế trong thời gian ngắn. Đến lúc đó Dreamer chắc chắn sẽ thua cuộc. Rất nhanh, Cream nhận được tấm vải dệt truyền thống do xưởng vải gửi đến. Mọi người nhìn thấy tấm vải có hoa văn tinh xảo này đều xác nhận rằng cuộc thi trang phục lần này họ chắc chắn sẽ thắng. Tiếp theo, Cream đưa tấm vải này đến phòng lưu trữ để bảo quản, cô cũng báo cáo tiến độ công việc của mình cho chị gái. Nhưng Cream lại thấy chị gái dường như muốn nói gì đó với mình, Cream liền lấy bút ra hiệu cho chị gái viết ra. Kết cố gắng hết sức vẽ một thứ gì đó giống như nửa hình tròn. Thực ra Kết muốn vẽ chiếc gối ôm đó, muốn em gái kiểm tra bên trong. Đúng lúc họ đang giao tiếp, Cream nhận được tin kho lưu trữ vải xảy ra hỏa hoạn. Cô lập tức bỏ lại chị gái chạy đến công ty thời trang. Hóa ra kẻ xấu dưới sự che chở của Mincha lẻn vào phòng chứa vải để phóng hỏa, đốt cháy tấm vải mà họ dùng để tham gia cuộc thi. Đến công ty, Cream chú ý đến một người có hành tung đáng ngờ, cô vội vàng nói chuyện này cho Tun. Tun lập tức đuổi theo chặn hắn lại. Hai người liền có một cuộc vật lộn dữ dội, trong lúc hỗn loạn, điện thoại của kẻ xấu rơi xuống đất. Cream muốn giật lấy điện thoại của hung thủ, lại kinh ngạc phát hiện trên mu bàn tay của người này lại có hình xăm tam giác đó. Bởi vì kẻ xấu là sát thủ được huấn luyện bài bản, cuối cùng vẫn trốn thoát khỏi tầm mắt của họ. Lúc này, Cream cuối cùng cũng tin lời Peter nói, người tấn công cô thực sự là do đối thủ cạnh tranh kinh doanh cử đến. Cô nói với Tun rằng hung thủ đã khéo léo tránh camera, phóng hỏa đốt cháy tấm vải thi đấu của họ. Chỉ có sự phối hợp của người nội bộ mới có thể làm được. Xét thấy trong công ty chỉ có Mincha không thích cô, vì vậy Cream bắt đầu nghi ngờ Mincha là kẻ phản bội đó. Nhưng hiện tại họ cần tìm bằng chứng mới có thể xử lý. Tiếp đó, Tun triệu tập cuộc họp khẩn cấp để thảo luận đối sách. Vải dệt truyền thống không thể sản xuất trong thời gian ngắn, mọi người đều bó tay không biết phải giải quyết khủng hoảng như thế nào. Nhưng hôm đó Mincha nhận được điện thoại của Cindy, hóa ra Cindy định từ bỏ Wasim, chuẩn bị hợp tác trực tiếp với Mincha, hứa hẹn toàn bộ thù lao chỉ trả cho một mình cô ta. Nhưng khi Mincha vừa quay đầu lại thì phát hiện Wasim đang nghe lén. Wasim bất mãn việc Cindy và Mincha muốn qua cầu rút ván, bỏ rơi người trung gian giới thiệu là anh ta, nhưng lúc này anh ta cũng không có cách nào khác. Tiếp đó, Mincha ra ngoài chuẩn bị đi gặp Cindy, nhưng cô ta lại không biết Tun và Cream đang nghi ngờ và bí mật theo dõi cô ta. Đúng lúc Mincha định vào cửa hàng gặp Cindy thì cô ta nhận được điện thoại nhắc nhở của Wasim, nói rằng cô ta đang bị Tun và Cream theo dõi. Thế là Mincha liền thay đổi lịch trình đi dạo cửa hàng quần áo. Thấy vậy, Tun nhận ra Mincha có lẽ đã biết có người theo dõi, họ đành phải từ bỏ hành động và quay về văn phòng. Lúc này Wasim xuất hiện và đàm phán với Mincha, chính lời nhắc nhở của anh ta mới khiến Mincha không bị lộ, yêu cầu thù lao của Cindy phải chia đều cho hai người họ. Mincha phát hiện mình cũng không thể thoát khỏi Wasim. Không lâu sau,
Cream nhận được điện thoại từ một xưởng vải nổi tiếng, mời cô đến xem loại vải đặc biệt của xưởng họ. Sau khi Cream trao đổi với người phụ trách, mới biết hóa ra là Peter đã âm thầm giúp đỡ cô. Nhưng Cream lại đến từ chối sự giúp đỡ của Peter, bởi vì cô cho rằng điều này không công bằng với công ty của Cindy, cũng càng không muốn nợ ân tình của người khác. Em thay đổi nhiều quá, không chỉ không nhớ gì cả, mà cách suy nghĩ của em cũng thay đổi, hoàn toàn trông như hai người khác nhau. Em vẫn là em của ngày xưa. Được rồi, anh chỉ muốn giúp đỡ thôi. Bởi vì vụ hỏa hoạn này khiến công ty Dreamer rơi vào tình thế bất lợi cực lớn. Cách xử sự của Cream khiến Peter cảm thấy rất kỳ lạ, liên tưởng đến những hành vi bất thường gần đây của cô, anh càng nghĩ càng thấy không ổn. Không chỉ quên sạch mối quan hệ của họ, mà cả cách suy nghĩ, nguyên tắc xử sự cũng hoàn toàn khác trước. Lần này Peter cuối cùng cũng nghi ngờ Cream. Vì vậy, anh đến căn hộ Kết từng ở để hỏi thăm tình hình gần đây. Dì ơi, dì còn nhớ cháu không? Cháu đến thăm bạn của cháu, nhưng cháu không gặp cô ấy. Cô ấy đã mấy tháng không về phòng rồi. Trong một lần tình cờ, Peter vô tình nhìn thấy vòng eo thon trắng nõn của Cream. Khoảnh khắc này khiến Peter ngây người tại chỗ, mãi không thể hoàn hồn. Bởi vì anh nhớ rất rõ, vòng eo của nữ thần trong lòng mình có một vết bớt màu xanh. Lúc đó, Kết còn rất tự hào về nó, giờ đây lại biến mất một cách kỳ diệu. Cho đến lúc này Peter mới nhận ra, người đẹp có ngoại hình giống hệt nữ thần trong lòng anh và nữ thần trong lòng anh là hai người hoàn toàn khác nhau. Hóa ra hôm nay cuối cùng cũng đến ngày tập đoàn F tổ chức cuộc thi. Tổng giám đốc tập đoàn cùng thư ký đã đến địa điểm thi đấu. Thư ký giới thiệu với ông chủ những vị giám khảo nổi tiếng. Khán giả tại hiện trường và các nhân vật lớn trong giới thời trang đều chào hỏi khách sáo lẫn nhau. Tuy nhiên, lúc này Cream lại vì quá căng thẳng nên cô đi đi lại lại để cố gắng giải tỏa áp lực. Peter nhìn thấy cảnh này, đề nghị dùng phương pháp dựa lưng vào nhau như trước đây để giúp cô xây dựng sự tự tin, giảm bớt áp lực. Nhưng Cream không phải là chị gái, cô hoàn toàn không biết phương pháp dựa lưng vào nhau. Lúc này Cream tỏ ra rất bối rối. Peter thấy vậy tưởng cô lại quên mất, đành bất lực rời đi. Sau đó, mọi người đến địa điểm thi đấu để chuẩn bị công việc. Mọi người phát hiện Cindy đã mời nhà thiết kế nữ hàng đầu thế giới. Nhà thiết kế nữ này từng giành được nhiều giải thưởng lớn trong giới thời trang. Vì vậy, Cindy tỏ ra vô cùng đắc ý, nắm chắc phần thắng. Nhân viên của công ty Dreamer cũng cảm thấy áp lực sâu sắc. Thấy cảnh này, Cream cũng cố gắng an ủi mọi người. 2-3 tháng qua, mọi người đều đã cố gắng hết sức, bất kể kết quả thế nào cũng không có gì phải hổ thẹn. Mincha cũng giả vờ an ủi mọi người hãy thả lòng. Tiếp theo, cuộc thi thiết kế thời trang chính thức bắt đầu. Đầu tiên xuất hiện là tác phẩm thiết kế của công ty Cindy. Chỉ thấy người mẫu mặc một chiếc váy đen tuyền đơn sắc. Váy tuy đơn giản nhưng được điểm xuyết bằng những tua rùa đáng yêu. Người mẫu bước đi với những bước chân uyển chuyển, xuất hiện đầy ấn tượng với bước đi tự tin. Tà váy tung bay làm nổi bật vẻ dịu dàng, nhưng cũng thể hiện hết khí chất thanh lịch, trí tuệ của người phụ nữ. Phải nói rằng đây là một thiết kế thời trang thượng hạng. Cindy tỏ ra vô cùng đắc ý, cô ta dẫn đầu mọi người vỗ tay tán thưởng tác phẩm này. Tiếp theo, nhà thiết kế nữ cũng lên giới thiệu ý tưởng thiết kế của mình. Các vị giám khảo cũng rất tán thưởng và đánh giá cao tác phẩm của công ty Cindy. Ngay khi bà ta nghĩ rằng lần này mình chắc chắn chiến thắng thì nhìn thấy tác phẩm của công ty Dreamer. Bà ta lập tức cảm thấy một mối nguy hiểm sâu sắc. Bởi vì trang phục của công ty Dreamer sử dụng loại vải dệt truyền thống của Thái Lan. Và điều này phù hợp hơn với yêu cầu chủ đề của cuộc thi lần này. Chỉ thấy người mẫu chống hai tay lên hông, bước đi uyển chuyển. Cô dùng ngôn ngữ không lời để lay động lòng người, mang đến sự thưởng thức cái đẹp và sự đồng cảm về cảm xúc. Bước đi thanh lịch và ánh mắt kiên định của cô khiến bộ trang phục tỏa sáng với ánh hào quang độc đáo. Rõ ràng tác phẩm thiết kế này của công ty Dreamer thu hút ánh nhìn hơn. Hóa ra Cream đã hiểu một đạo lý từ rất sớm, nếu muốn giành chiến thắng trong cuộc thi thì phải sử dụng loại vải dệt truyền thống Thái Lan cực kỳ khó dệt đó. Vì vậy, cô đã bí mật thiết kế thêm một bộ họa tiết dệt và liên hệ với chủ xưởng và yêu cầu phải sản xuất bí mật. Sau đó lại bàn bạc với đồng nghiệp thiết kế trong công ty. Chuyện này cũng phải giữ bí mật với Mincha. Tất cả công việc đều được hoàn thành tại nhà riêng của họ, cuối cùng đến nhà ông chủ tập hợp và hoàn thiện công việc. Vì vậy mới có chiếc váy dệt truyền thống này. Cream lên sân khấu giới thiệu ý tưởng thiết kế của mình, muốn giới thiệu loại vải dệt truyền thống của Thái Lan đến khắp nơi trên thế giới. Đồng thời, dệt thủ công vừa thân thiện với môi trường, vừa có thể thúc đẩy sự phát triển kinh tế địa phương. Lời cô vừa dứt đã nhận được những tràng pháo tay như sấm. Tổng giám đốc tập đoàn cuối cùng phát biểu cảm nghĩ. Ông tuyên bố cả hai tác phẩm đều rất xuất sắc. Việc loại bỏ một bên đối với ông đều là chuyện vô cùng đau khổ và khó xử. Nhưng cuối cùng, sau khi các vị giám khảo cùng nhau thảo luận và quyết định, Peter tuyên bố người chiến thắng cuộc thi là công ty Dreamer. Cream, Tun và các đồng nghiệp lập tức vui mừng khôn xiết. Người ta thường nói kẻ khóc người cười. Cindy đã tốn bao công sức ngăn cản họ nhưng lại vô ích. Điều này khiến bà ta tức điên lên. Ngay sau đó, Tun và tập đoàn F đã ký kết thỏa thuận hợp tác. Dì cũng chia sẻ tin vui này cho chị gái. Cách nhìn thấy khuôn mặt của Wasin trong video, cô lại nhớ ra vụ tai nạn xe hơi của mình hoàn toàn là do anh ta gây ra. Thế là cô lại lấy bút vẽ rất nhiều bức tranh về gối ôm. Vì Cách không thể nói và dì lại không thể hiểu ý cô chỉ có thể sốt ruột đến rơi nước mắt. Sau khi hai công ty ký kết thỏa thuận hợp tác, Peter lại vội vàng đến giao việc cho Tun, yêu cầu họ gấp rút thiết kế bộ sưu tập thu đông. Sau khi hoàn thành bản thảo phải nhanh chóng nộp cho công ty tập đoàn thẩm tra. Sau đó anh lại đến thăm Cream, lại vô tình phát hiện eo Cream không có vết bớt. Nhưng eo của nữ thần của anh rõ ràng là có vết bớt. Cho đến lúc này, Peter bắt đầu nghi ngờ Cream có chị gái song sinh hay không.
Anh tra hỏi Cream có chị gái tên Kích không. Hóa ra trước đó Cream và dì dẫn Kích đi dạo ngoài trời. Nhưng đột nhiên Kích nghe thấy tiếng phanh xe đạp của một đứa trẻ khiến cô nhớ lại cảnh tượng tai nạn xe hơi. Bị kích động, Kích lập tức la hét om sòm. Dì không ngừng gọi tên chị gái. Trùng hợp là Cream lúc này đang nghe điện thoại của Peter. Peter cũng nghe thấy tên Kích trong điện thoại. Anh đoán ra Kích là người họ hàng bị thương của Cream. Giờ đây nhìn thấy chuyện vết bớt, anh nghi ngờ Cream có một người chị song sinh. Cream hoảng sợ vội vàng tìm cớ rời đi nhưng lại gặp phải kẻ xấu đến tấn công. May mà Tun đến kịp lúc làm anh hùng cứu mỹ nhân. Sau đó, họ lại cùng nhau đến đồn cảnh sát báo án. Vì lo lắng cho sự an toàn của Cream, Tun khăng khăng bắt Cream ở lại nhà mình. Nhưng tiếp theo, Cream lại để lộ sơ hở. Hóa ra Tun và Cream cùng ăn lẩu tình yêu, Cream vô tình nói ra một câu nói kinh điển của mẹ Tun. Nhưng Tun nhớ rõ câu nói này anh chỉ nói với cô bé mập Rose. Vậy thì làm sao Cream biết chuyện này? Mặc dù Cream nói dối là đọc được trong sách, nhưng điều này cũng khiến Tun nảy sinh nghi ngờ. Mặt khác, Peter nhờ bạn cảnh sát giúp anh điều tra thông tin hộ khẩu, nhưng người bạn từ chối vì lý do riêng tư và cho rằng vết bớt có thể là do phụ nữ yêu cái đẹp đã phẫu thuật xóa bỏ. Nhưng Peter lại không nghĩ như vậy. Để xác minh suy đoán của mình, anh lại đến căn hộ trước đây của Kích để hỏi thăm. Lại biết được từ dì lao công rằng nữ thần của anh đã mấy tháng không về phòng, và tên của nữ thần anh là Kích chứ không phải Cream. Anh lại phát hiện trong hòm thư của căn hộ, Kích có rất nhiều thư chưa nhận. Cũng chính từ đây anh tìm thấy địa chỉ công ty làm việc của Kích. Tìm được bằng chứng, anh lại đến bên ngoài nhà Cream yêu cầu Cream đến đối chất với anh. Nhưng điều họ không biết là lúc này Mincha đang theo dõi họ ở bên ngoài. Hóa ra sau khi cuộc thi kết thúc, Tun nói thẳng với Mincha nghi ngờ vụ hỏa hoạn là do cô ta gây ra và yêu cầu cô ta làm chứng là Cindy đã sai khiến cô ta làm vậy. Mặc dù Mincha sống chết không thừa nhận, nhưng cô ta cũng không thể ở lại công ty vì chuyện này. Cô ta lại đến tìm Cindy để xin việc, nào ngờ Cindy lại không muốn thuê cô ta. Mincha nói với Cindy rằng cô ta có thể giúp bà ta đối phó với công ty Dreamer. Lên kế hoạch để công ty tập đoàn F hủy bỏ hợp đồng hợp tác. Sau đó cô ta lấy cớ lấy đồ để lẻn vào công ty, bí mật lắp đặt máy nghe lén dưới bàn làm việc. Cô ta nghe lén được Cream muốn về nhà gặp Peter, liền theo dõi Cream đến bên ngoài nhà cô. Lúc này Cream hoàn toàn không biết gì. Cô đưa Peter về nhà để nói chuyện, lại phát hiện Peter đã nắm được bằng chứng chắc chắn, tìm ra cô có một người chị song sinh tên Kate. Người mà tôi gặp trước đây là chị gái cô, Kate đúng không? Mặc dù bề ngoài các cô trông giống nhau, nhưng cô biết không, Kate chưa bao giờ bị hen suyễn. Quan trọng nhất là bên hông eo của Kate có vết bớt, còn cô thì không. Tại sao các cô lại làm như vậy? Đối mặt với bằng chứng không thể chối cãi, Cream không thể che giấu được nữa, đành phải kể hết mọi chuyện cho Peter và dẫn anh lên lầu thăm chị gái. Khi gặp lại Peter, Kate nhìn anh hồi lâu, ánh mắt hai người chạm nhau rất sâu sắc. Kate dường như cũng nhận ra Peter. Đúng lúc mọi người đang nói chuyện, Cream lại nhận được điện thoại của Tun. Hóa ra Tun biết Cream về nhà thăm họ hàng, anh cũng ngỏ ý muốn đến nhà thăm hỏi. Để Tun không phát hiện ra sự thật mình nói dối, Cream quyết định rời nhà đi gặp anh. Cream dặn mọi người chăm sóc chị gái và căn dặn Peter tạm thời giữ bí mật chuyện của hai chị em họ. Sau đó, cô vội vàng lái xe rời khỏi nhà. Nhưng Mincha đang rình ở bên ngoài nhìn thấy cảnh này rất nghi ngờ, cô ta không hiểu tại sao Peter không rời đi. Nhưng cô ta cũng đành phải đi theo Cream, phát hiện Cream đi gặp Tun. Mincha liền báo chuyện này cho Wasim và bảo anh ta cử người theo dõi nhà của Cream. Ban ngày, Cream gặp Tun. Cuối cùng cô cũng đối phó được sự tra hỏi của anh. Nhưng đến tối, cô lại lấy cớ phải về nhà chăm sóc họ hàng, xin phép rời khỏi nhà anh để về nhà mình. Tun liền chu đáo đưa cô về. Nhưng Cream lại lấy cớ muốn mua sắm nên xuống xe ở cửa hàng tiện lợi và từ chối để Tun đưa về tận nhà. Trực giác mách bảo Tun rằng Cream chắc chắn có chuyện giấu anh đã không rời đi. Quả nhiên, anh đã chứng kiến một cảnh tượng kinh hoàng, anh phát hiện Peter đang đợi Cream ở cửa hàng tiện lợi. Hóa ra trước đó, người gì đã nhắc lại lời của chị gái, hỏi Peter có hiểu ý của cô ấy không. Peter thông minh đoán ra rằng chị gái có lẽ muốn nói cho mọi người biết vụ tai nạn xe của cô ấy không phải là tai nạn mà là do con người gây ra, và cô ấy muốn cho mọi người biết ai là kẻ đã hại mình. Sau khi được kết xác nhận, Peter liền đợi Cream ở cửa hàng tiện lợi, anh cho rằng người làm hại Kate và người làm hại Cream là cùng một người. Anh còn đề nghị để anh đưa Kate đến bệnh viện chữa trị, bởi vì anh đã liên hệ được một bác sĩ khoa não rất uy tín. Cream cũng lập tức đồng ý với kế hoạch của Peter. Nhìn thấy Cream và Peter gặp nhau ở cửa hàng tiện lợi, Tun tức đến nội thương. Anh thậm chí còn nghi ngờ họ thực sự là quan hệ bạn trai bạn gái. Ngày hôm sau, khi Tun và Cream đang ở studio, anh lại thấy Peter đến tìm Cream. Điều khiến anh càng buồn hơn là Cream còn nhiệt tình tiếp đón Peter, hai người còn nói chuyện rất thân mật, mà anh không biết rằng họ chỉ đang trao đổi về việc đưa chị gái đi chữa bệnh. Tun đang hiểu lầm ngày càng tỏ ra tức giận, anh không có thiện cảm với Peter, thậm chí còn tức giận cả Cream. Peter cũng khuyên Cream nên thú nhận sự thật với Tun, nhưng Cream lại lo lắng Tun sẽ vì chuyện này mà sa thải cô. Cô dự định đợi sau khi tuần lễ thời trang kết thúc mới thú nhận với anh và chuẩn bị sẵn sàng chấp nhận mọi hậu quả. Sau đó, Cream cảm thấy áy náy nên mua bánh kem tặng Tun, hy vọng có thể xoa dịu mối quan hệ của hai người. Nhưng Tun vẫn tỏ ra rất lạnh lùng với cô. Hôm đó, có xe cứu thương đến đón Kate đi chữa bệnh. Tay trong ẩn nấp gần đó lập tức báo cáo. Thế là Mincha lại chạy đến bệnh viện để kiểm tra. Cô ta đầu tiên nhìn thấy Peter, sau đó lại thấy chị gái đang ngồi trên xe lăn. Nghe Peter nói Cream ăn nhầm thứ gì đó bị ngộ độc,
nhưng Mincha lại chụp được ảnh họ rõ ràng đang ở khoa thần kinh. Peter cũng vội vàng báo chuyện này cho Cream và bảo cô thống nhất lời khai với mình. Sau khi bác sĩ kiểm tra cho Cake, cho biết tình trạng bệnh nhân đang dần tốt lên và đề nghị mọi người tìm thứ gì đó để kích thích cô ấy hồi phục trí nhớ. Khi cô ấy cảm thấy đau đầu, điều đó có nghĩa là cô ấy đang cố gắng nhớ lại quá khứ. Cream biết được, lần trước khi chị gái xem video ký hợp đồng của họ đã bị kích thích. Thế là cô lại cho chị gái xem lại đoạn video ký hợp đồng đó. Cake bất ngờ chỉ ra người làm hại mình chính là Wasim. Sau đó, Cake còn nói chính xác từ gối ôm. Liên tưởng đến bức tranh chị gái vẽ, Cream mới nhận ra, hóa ra vòng tròn chị vẽ chính là chiếc gối ôm cô tặng chị. Cô vội vàng lấy chiếc gối ôm từ trong tủ ra đưa cho chị gái. Cake vội vàng mở khóa kéo, Peter thấy vậy liền giúp cô, bất ngờ tìm thấy một chiếc USB ở bên trong. Đáng tiếc là chiếc gối ôm này đã bị Cream giặt nước, nên bây giờ USB không đọc được dữ liệu. Peter nói sẽ đến cửa hàng sửa chữa để khôi phục dữ liệu. Lúc này, nhờ sự nhắc nhở của Peter, Cream cũng nhận ra những hành vi bất thường trước đây của Wasim đối với cô. Họ suy đoán rằng kẻ xấu đứng sau chắc chắn là Wasim, và trong chiếc USB này chắc chắn có bằng chứng phạm tội của anh ta. Tuy nhiên, họ không ngờ rằng Wasim đã ra tay trước một bước. Hóa ra Mincha đã báo cho Wasim biết chuyện Cream đến bệnh viện khám khoa thần kinh. Anh ta lo sợ Cream hồi phục trí nhớ, nên đã cử tên xấu xa đó đến nhà Cream để xử lý hậu quả. Tên xấu xa trước tiên giả làm công nhân điện lực sửa dây điện để dò xét tình hình. Sau khi Peter rời đi, hắn lập tức lẻn vào nhà chuẩn bị gây án. Hắn trước tiên đánh ngất cô y tá xuống nhà uống nước, sau đó lại lên lầu vào phòng của chị gái. Hắn kéo Cake đang nằm trên giường xuống đất. Để tránh việc nhận nhầm người, tên xấu xa còn bật đèn pin, cố ý kiểm tra khuôn mặt của Cake. Xác nhận không sai, hắn liền chuẩn bị ra tay. Lúc này, may mắn Cream đến kịp ngăn cản tên xấu xa. Nhưng tên xấu xa nhìn thấy Cream giống hệt người phụ nữ dưới đất, tỏ ra vô cùng kinh ngạc. Đúng lúc họ đang giằng co, người gì cầm bình xịt hơi cay đến hỗ trợ. Tên xấu xa hoảng sợ bỏ chạy. Nhưng mọi người không ngờ, lúc này Peter cũng quay lại giúp đỡ, và anh còn dẫn theo 2 cảnh sát. Tên xấu xa không còn đường thoát, cuối cùng đã bị khuất phục. Nhưng trước khi bị bắt, tên xấu xa đã đá chiếc điện thoại của hắn ra ngoài nhà. Hóa ra khi Peter rời khỏi nhà Cream, anh phát hiện người sửa điện trông rất đáng ngờ. Thế là anh liền gọi điện thoại đến công ty điện lực để hỏi, thì phát hiện người này là kẻ mạo danh nhân viên công ty điện lực. Anh hiểu rằng người đó chắc chắn muốn đến làm hại hai chị em Cake và Cream. Thế là anh liền báo cảnh sát, gọi cảnh sát đến giúp đỡ. Tiếp đó, họ lại đến đồn cảnh sát để tìm hiểu tình hình. Phát hiện người này có hình xăm tam giác trên tay. Họ có thể xác định người này cũng chính là kẻ đã phóng hỏa đốt chỗ vải trước đây. Nhưng cảnh sát lại cho biết, không có bằng chứng xác thực thì không thể kết tội hắn, bởi vì tên xấu xa này khai rằng hắn chỉ muốn vào nhà cướp của, không thể chỉ dựa vào hình xăm mà kết tội. Hơn nữa, tên xấu xa còn yêu cầu luật sư đến đàm phán, nên họ phải đợi luật sư. Còn Cream khi về đến nhà thì lòng hoảng sợ không yên, bởi vì tên xấu xa đã nhìn thấy cô và chị gái, vậy thì chuyện họ lừa dối sẽ sớm bị lộ đến tai Tun. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, cuối cùng Cream cũng lấy hết can đảm muốn thú nhận sự thật với Tun. Nhưng khi Cream vừa nói xong chuyện bị tên xấu xa tấn công, cô đang chuẩn bị thú nhận chuyện cô và chị gái trao đổi thân phận thì vì căng thẳng sợ hãi mà lên cơn hen suyễn. Đợi sau khi cô uống thuốc xong, chuẩn bị kể hết mọi chuyện thì phát hiện Tun ở đầu dây bên kia đã cúp máy. Em đã cố gắng làm mọi thứ vì anh, nhưng em không thể chịu đựng được việc anh chán ghét em. Em yêu anh rất nhiều, anh Tun chưa từng yêu ai như vậy. Cream khóc như mưa như gió, không nhịn được nỗi đau của sự hiểu lầm. Cuối cùng cô cũng dũng cảm bày tỏ tình cảm của mình với nam thần, và nam thần cũng đáp lại tình yêu của cô một cách sâu sắc. Hóa ra trước đó, Cake bị kẻ xấu đánh ngất trên mặt đất, mọi người đưa Cake đến bệnh viện điều trị. Sau khi bác sĩ chẩn đoán, cho biết Cake đang trong quá trình hồi phục và đã có thể mở miệng nói chuyện. Cake nói rõ ràng với mọi người rằng chính Wasim đã sai người cố tình gây ra tai nạn xe hơi. Nhưng hiện tại không có bằng chứng, cũng không thể tố cáo, vì dữ liệu trong USB vẫn đang được khôi phục. Vì vậy, Peter nhờ Cream đến văn phòng Wasim tìm kiếm xem có thể tìm thêm bằng chứng gì không, để đến lúc đó có thể cùng nhau tố cáo anh ta. Thế là Cream nhân lúc không có ai, lén chạy vào văn phòng Wasim, cuối cùng cũng tìm được bức ảnh chụp chung của anh ta và kẻ xấu. Cream lập tức đưa bức ảnh này cho mọi người xem. Đến lúc này mọi người mới hiểu ra, vụ hỏa hoạn trước đó cũng là do Wasim gây ra. Kẻ phản bội công ty không chỉ có một người. Để ngăn chặn ý tưởng thiết kế bị đánh cắp, Tun lập tức thông báo cho đồng nghiệp, từ nay về sau mọi công việc thiết kế đều mang về nhà anh ấy làm. Nhưng cuộc trò chuyện của họ đã bị Mincha nghe lén toàn bộ thông qua thiết bị nghe trộm. Tun hỏi Cream tại sao lại đột nhiên đi lục soát văn phòng của Wasim. Thấy Cream vẫn còn lảng tránh sang chuyện khác, Tun rất tức giận. Tối hôm đó, sau khi các đồng nghiệp đều làm xong việc và tan làm về nhà, cuối cùng chỉ còn lại Cream ở lại tăng ca. Tun vẫn còn đang giận nên nói chuyện với Cream toàn lời cà khịa và mỉa mai. Cảm thấy Tun vẫn còn đang hiểu lầm mình, Cream lấy ra chiếc hộp nhạc mà Tun đã tặng cô trước đây. Cô định thú nhận mọi chuyện với anh, nhưng đến thời khắc quan trọng Cream lại lùi bước, vì cô nhận ra lúc này Tun rất ghét mình. Hai người nói chuyện không thể hòa hợp được nên liền lạnh nhạt với nhau. Cream cố nén nỗi buồn thu dọn đồ đạc chuẩn bị về nhà. Lúc này bên ngoài sấm chớp đùng đùng, trời đổ cơn mưa như chút nước. Thấy Cream vừa khóc vừa chạy trong mưa, Tun đau lòng cầm ô đuổi theo. Anh hỏi Cream tại sao lại rơi lệ. Lúc này Cream không thể kìm nén được nữa, cô giải thích rằng mình không chịu nổi sự ghét bỏ của anh. Tiếp đó, cô tuôn một tràng tỏ tình sâu sắc với anh,
Tun vui mừng lại dùng một nụ hôn chặn môi cô lại. Đêm đó, họ, những người yêu nhau, cuối cùng đã có thể thấu hiểu cho đối phương, trải qua một đêm tốt đẹp và vui vẻ. Sáng hôm sau thức dậy sớm, Tun vô tình nhìn thấy chiếc túi của Cream. Anh phát hiện bên trong có rất nhiều sản phẩm giảm cân. Điều khiến anh sốc hơn nữa là chiếc hộp nhạc anh tặng cho Rose, cô bé mập mạp ngày trước cũng ở bên trong. Anh nhìn chiếc hộp nhạc hồi lâu không thể hoàn hồn. Nhớ lại cách Cream và Rose có cùng cách sắp xếp gia vị, nhớ lại Rose cũng bị hen suyễn giống Cream. Cùng với những hành vi bất thường khác của Cream dạo gần đây, Tun nghi ngờ Cream chính là Rose sau khi giảm cân. Vì vậy, anh hỏi Cream chiếc hộp nhạc này lấy từ đâu ra. Cream sững người một lúc, rồi giải thích là do dì giúp việc dọn dẹp vệ sinh phát hiện ra. Tun nói rằng đây là thứ anh tặng cho Rose, cô bé mập mạp ngày trước. Sau đó, Tun nảy sinh nghi ngờ liền kể chuyện này cho đồng nghiệp, đồng thời hỏi thăm một cơ sở giảm cân xem Cream có từng đến đó giảm cân không. Nhưng nhân viên từ chối trả lời vì lý do bảo mật thông tin khách hàng. Sau khi hiểu rõ ngọn ngành, đồng nghiệp cảm thấy sự nghi ngờ của Tun là hợp lý, nhưng họ lại không hiểu được, vậy người ban đầu đến tham gia cuộc thi, người đầu tiên đến làm việc là ai? Điều này lại khiến Tun tạm thời gạt bỏ nghi ngờ. Ở một diễn biến khác, Peter cũng tỏ tình với Cake. Trước đó, khi em hôn mê bất tỉnh, anh đã hiểu lầm em gái em là nữ thần trong lòng mình, còn tỏ tình với cô ấy, yêu cầu cô ấy làm bạn gái anh. Cake nghe xong chỉ lặng lẽ mỉm cười, không trả lời. Lúc này, Cream và dì đến cắt ngang cuộc trò chuyện của họ, báo tin vui cho chị gái rằng chỉ cần nghỉ ngơi thêm vài ngày trong bệnh viện là chị gái có thể thuận lợi xuất viện về nhà, đồng thời cho biết họ đang tìm kiếm bằng chứng để tích cực truy bắt hung thủ. Vì luật sư không thể bảo lãnh cho kẻ xấu ra ngoài, Watson để tránh tội ác bị phanh phui, anh ta đã sai luật sư dùng thủ đoạn bất hợp pháp để đưa kẻ xấu ra khỏi tù. Nhưng sau đó, họ lại kinh ngạc phát hiện ra, có người đã nhanh chân hơn một bước cứu kẻ xấu ra khỏi đó. Hóa ra người này chính là Cindy. Bà ta ép kẻ xấu nói ra bí mật giữa hắn và Watson. Kẻ xấu bất đắc dĩ phải làm theo, rồi định cầm tiền bỏ trốn. Kẻ xấu giật điện thoại của người qua đường định liên lạc với Watson, nhưng vừa định nói chuyện thì đã bị người của Cindy cử đến hỏi thăm. Vì kẻ xấu biến mất khỏi nhà tù, cảnh sát sau đó đã đến công ty để hỏi Watson. Mặc dù Watson nói dối là không biết gì, nhưng Tun vẫn đình chỉ công việc của anh vì liên quan đến vụ án. Watson rất bất mãn về điều này, nhưng cũng không làm gì được quyết định của hội đồng quản trị. Anh ta bất lực trở về nhà, phát hiện Cindy đã đợi sẵn ở đó từ lâu. Hóa ra Cindy muốn Watson hợp tác với mình, cùng nhau đối phó với công ty Dreamer. Trong khi đó, Kết sau khi trải qua điều trị phục hồi đã khỏe lại. Cream đã nói với chị gái, đợi sau khi tuần lễ thời trang kết thúc, cô quyết định sẽ thú nhận mọi sự thật với Tun và cho biết bản thân đã phát triển mối quan hệ thân mật với anh. Còn nói Peter vẫn luôn theo đuổi và quan tâm chị gái, đồng thời khuyên chị hãy mở lòng với Peter, chấp nhận tình cảm của anh ấy. Cuối cùng cũng đến ngày Cream nộp tác phẩm cho công ty. Trước khi cuộc họp bắt đầu, Cream nói với Tun rằng sau khi họp xong cô muốn nói chuyện rõ ràng với anh. Vốn dĩ Cream định đợi sau khi công việc hoàn thành sẽ thú nhận sự thật với Tun, không ngờ đúng lúc cuộc họp chuẩn bị bắt đầu, Watson và Mincha lại xông vào phòng họp. Họ cùng nhau vạch trần chuyện Cream và chị gái sinh đôi của cô hoán đổi thân phận để lừa gạt, đồng thời gửi tất cả bằng chứng bọn họ tìm được cho toàn bộ đồng nghiệp có mặt tại đó. Sau khi có bằng chứng xác thực, mọi người đều tỏ ra không thể tin nổi, Cream không còn cách nào khác đành phải thừa nhận sự việc. Nhưng cô đã thành thật giải thích lý do mình lừa dối với mọi người. Thấy các cổ đông thi nhau trách mắng Tun, chỉ trích anh sao có thể để một kẻ lừa đảo làm việc trong công ty. Cream vội giải thích rằng Tun hoàn toàn không biết gì, mọi chuyện cũng không liên quan đến anh ấy. Cô trịnh trọng cam đoan rằng công việc thiết kế hoàn toàn do chính tay cô thực hiện, không có chút thành phần lừa dối nào. Nhưng Watson lại càng lấy đó làm cớ để kích động các cổ đông. May mắn là Tun đã đuổi anh ta và Mincha ra ngoài và kiên quyết để Cream báo cáo công việc với tập đoàn. Nhưng đợi sau khi cuộc họp kết thúc, Tun đầy thất vọng cũng đã cắt đứt quan hệ với Cream. Anh tức giận vì Cream cứ coi anh như trò đùa, tuyên bố từ nay về sau ngoài những trao đổi cần thiết trong công việc, họ sẽ không gặp riêng nữa. Cream đau lòng vì Tun không cho cô cơ hội giải thích, nhưng người nhà đều ấm áp động viên an ủi cô. Chị gái cũng nói với Cream, trước đây chị rất thích Tun, nhưng bây giờ chị cảm thấy ở bên Peter thoải mái hơn. Chị khuyên em gái hãy tìm Tun giải thích rõ ràng, chị tin rằng em gái sẽ một lần nữa chiếm được trái tim Tun. Được sự khích lệ của chị gái, Cream đến nhà Tun cầu xin sự tha thứ. Cô lấy hết can đảm giải thích đầu đuôi sự việc, nhưng Tun hoàn toàn không kiên nhẫn nghe cô nói hết. Anh chỉ cảm thấy tấm chân tình của mình bị trà đạp, càng tức giận hơn khi nhớ lại vô số lần anh tỏ ra nghi ngờ, hỏi cô sự thật, nhưng Cream lúc đó lại nhiều lần chọn cách nói dối để che giấu. Tun nghi ngờ tình yêu của Cream dành cho mình, thất vọng và đau lòng, anh nói lời chia tay, rồi quay người bỏ đi không ngoảnh lại, chỉ để lại Cream đứng ngây người tại chỗ khóc như mưa. Ngày hôm sau, Cream đến công ty, lại giải thích nỗi khổ tâm của mình với các đồng nghiệp, mọi người đều hiểu và chọn cách tha thứ cho cô. Cream phát hiện Tun vì tránh mặt mình nên không đến công ty, anh còn dặn dò sau này để thư ký thay anh trao đổi công việc với studio. Nhưng ngay sau đó, Cream phát hiện chuyện cô và chị gái hoán đổi thân phận đi làm đã bị tung lên mạng. Trên mạng có rất nhiều tin tức tiêu cực bất lợi cho công ty. Watson càng vịn vào cớ này yêu cầu Tun sa thải Cream và hủy bỏ dự án này. Nhưng Tun bằng sức của mình đã giữ Cream lại tiếp tục phụ trách dự án. Bởi vì anh đã đưa ra cam kết chắc chắn, nếu dự án này thất bại, anh sẽ chủ động từ chức CEO. Sau khi dẹp yên tranh cãi của các cổ đông, Tun bình tĩnh nói với Cream sau này hãy làm việc cho tốt. Cùng lúc đó, Peter thường xuyên ở bên cạnh chị gái để tập phục hồi chức năng, hai người họ ngày càng hòa hợp,
tình cảm cũng dần nảy nở mà không hay biết, nụ cười trên gương mặt chị gái cũng nhiều hơn. Vào ngày hôm đó, họ bất ngờ phát hiện Tun lại đến nhà thăm chị gái. Anh lịch sự quan tâm, hỏi thăm tình hình sức khỏe của chị. Chị gái cũng cố gắng giải thích giúp em gái, hy vọng Tun có thể tha thứ cho Cream, nhưng vô ích. Tun một lần nữa nhấn mạnh sẽ vạch rõ ranh giới với Cream, sau này họ sẽ chỉ trao đổi công việc, rồi thất vọng rời khỏi đó. Thấy cảnh này, Peter chạy ra bênh vực. Anh ấy giải thích rằng Cream vốn đã muốn thú nhận sự thật từ rất sớm, nhưng vì sự an toàn của chị gái cô ấy nên mới tiếp tục che giấu. Bởi vì chị gái đã phát hiện bằng chứng phạm tội của Wasim nên mới bị tai nạn xe. Nếu một khi công bố sự thật, sẽ khiến chị gái rơi vào nguy hiểm. Đồng thời Cream cũng muốn giúp công ty Dreamer ký kết hợp đồng. Tun không biết sự thật hỏi về bằng chứng trong USB ra sao rồi. Peter cho biết chiếc USB đó vẫn đang được sửa chữa. Lúc này lòng Tun cũng dần mềm lại. Nhưng tối đó, khi Tun xem buổi phát trực tiếp của Cream, lòng anh càng xúc động mạnh. Hóa ra Cream biết được từ người bạn thư ký rằng nếu dự án này thất bại, Tun sẽ phải từ chức CEO. Cream vì không muốn liên lụy đến anh, đã mở một buổi phát video trực tiếp trên mạng. Cô giải thích rằng mình rất yêu thích nghề thiết kế, cuộc thi thiết kế năm đó vì cô quá căng thẳng nên mới nhờ chị gái thay mình lên sân khấu tham gia. Sau đó do duyên phận, công ty Dreamer đã chọn cô làm giám đốc thiết kế. Cô vốn định sau khi giảm cân thành công sẽ đổi lại với chị gái. Cô giải thích về tác phẩm dự thi, trình bày rằng thiết kế của cô không có bất kỳ hành vi lừa dối nào. Tiếp đó, cô cho mọi người xem tất cả bản phác thảo thiết kế gốc và tuyên bố sau khi tuần lễ thời trang kết thúc, cô sẽ rời khỏi công ty Dreamer. Chị gái cũng xuất hiện bênh vực Cream, xin mọi người đừng trách móc hai chị em họ. Sau khi nghe lời giải thích chân thành của hai chị em, trên mạng cũng có nhiều người hơn ủng hộ và thông cảm cho họ. Tun sau khi xem livestream của Cream, lòng cũng tan vỡ vì xúc động, anh do dự, băn khoăn không biết có nên tha thứ cho Cream hay không. Tình yêu chiến thắng. Cuối cùng, Tun cũng đặt mình vào vị trí của Cream, thấu hiểu nỗi khổ tâm và những hiểu lầm trớ trêu đã qua. Trái tim anh chọn tha thứ, mở ra hy vọng về một khởi đầu mới đầy hạnh phúc. Nhưng khoảnh khắc ngọt ngào chưa kịp trọn vẹn đã bị gián đoạn bởi sự cố vụng về, tài liệu rơi tung tóe. Và chính lúc này, khi cả hai cúi xuống, một bí mật động trời lộ diện, chiếc máy nghe lén ẩn dưới gầm bàn đã được Tun tình cờ phát hiện. Đúng lúc này, Peter gọi điện báo cho Cream rằng chiếc USB chứa bằng chứng đã được khôi phục xong, bảo họ cùng đến cửa hàng sửa chữa để lấy. Nhanh trí liên kết với chiếc máy nghe lén vừa phát hiện, Cream quyết định tương kế tự kế. Cô cố tình nói to về bằng chứng trong USB và tiết lộ thời gian họ sẽ đến cửa hàng sửa chữa, muốn dùng cách này để dụ hung thủ thật sự tự chui đầu vào lưới. Và con cá đã cắn câu. Mincha, kẻ luôn ẩn mình, nghe được cuộc nói chuyện và lập tức hành động. Cô ta ép Wasim tiết lộ nội dung USB. Biết được trong USB không chỉ có bằng chứng chống lại Wasim, mà ngay cả Cindy cũng dính líu vì vụ lao động bất hợp pháp. Mincha cũng muốn lấy được chiếc USB để đòi tiền thưởng từ Cindy. Cùng lúc đó, bộ ba Cream, Tun và Peter đã có trong tay bằng chứng thật sự. Đoạn video hé lộ toàn bộ âm mưu thâm độc của Wasim nhằm bịt đầu mối vụ kích. Công lý sắp được thực thi. Nhưng Cream đã đi trước một bước, lường trước nguy hiểm, cô bí mật trao đổi chiếc USB. Đúng như dự đoán, chiếc USB giả nhanh chóng bị kẻ lạ mặt cướp đi và giao cho Wasim. Kịch tính chưa dừng lại, Mincha bất ngờ xuất hiện, dùng roi điện hạ gục Wasim và chiếm lấy chiếc USB. Với hy vọng nhận thưởng lớn, Mincha hí hửng trao bằng chứng cho Cindy. Nhưng đời không như là mơ, Cindy chỉ tìm thấy một tấm ảnh chế nhạo bên trong. Ngay khoảnh khắc bà ta còn đang sững sờ, Tun và Cream cùng cảnh sát đã xuất hiện. Màn kịch hạ màn. Thì ra sau khi xem bằng chứng trong USB thật, cảnh sát đã lập tức có lệnh bắt giữ, đưa Cindy và Mincha về đồn cảnh sát để thẩm vấn. Vì bằng chứng phạm tội của Wasim đã quá rõ ràng, cảnh sát đã trực tiếp bắt giữ và tống giam anh ta. Còn Mincha thì chối bay chối biến mình là đồng phạm trong vụ phóng hỏa, thiếu bằng chứng xác thực, cảnh sát đành phải tạm thời thả cô ta ra. Sau đó, Cindy không chỉ mời luật sư đến biện hộ mà còn phủ nhận việc bà ta là bà chủ đứng sau của xưởng may và sử dụng lao động bất hợp pháp. Do đó, tạm thời thoát khỏi cảnh tù tội. Giữa lúc căng thẳng, đài truyền hình đưa tin cảnh sát đã phát hiện thi thể của kẻ phóng hỏa và cho biết đang truy tìm hung thủ. Sau đó, Tun cũng đưa ra tuyên bố trước phóng viên, cho biết họ đã tìm ra kẻ phản bội bán đứng công ty, đồng thời công khai cảm ơn Cream, nhờ nỗ lực của cô ấy mà họ mới tìm ra kẻ phản bội. Cùng lúc đó, Peter cũng trấn an dư luận cho biết việc chị gái Cream trao đổi thân phận sẽ không ảnh hưởng đến hợp đồng giữa tập đoàn F và công ty Dreamer. Sau sóng gió công việc, Peter cũng dành thời gian cho tình yêu. Sau khi xử lý xong công việc, anh bắt đầu tích cực theo đuổi tình yêu của mình. Hôm đó, anh đưa Kích đến một nhà hàng, thì ra chủ nhà hàng lại chính là mẹ của anh. Peter giới thiệu Kích với mẹ mình, mẹ anh tỏ ra rất hài lòng với Kích. Qua cuộc trò chuyện với mẹ anh, Kích cũng hiểu thêm về một khía cạnh khác của anh mà cô chưa biết, tình cảm cô dành cho anh cũng nhiều thêm vài phần. Và rồi, lời tỏ tình ngọt ngào của Peter được Kích vui vẻ chấp nhận. Một cặp đôi mới đã chính thức bước vào câu chuyện tình yêu. Chuyện tình Kích, Peter vừa có cái kết đẹp, thì đến lượt Cream và Tun. Dưới sự cổ vũ của bạn bè, Tun định tiến thêm một bước. Hôm đó, sau khi Cream giới thiệu xong công việc, anh đang định mở lòng với cô. Nhưng đúng lúc này, tin dữ lại ập đến, luật sư của Cindy Vin vào cớ bằng chứng thu thập bất hợp pháp, thành công bảo lãnh cho bà ta tại ngoại. Cindy vừa được ra ngoài đã lập tức đắc ý gọi điện cho Tun, chế nhạo anh đã tốn công vô ích. Hết cách, Cream và Tun tìm đến Mincha, nhờ cô ta giúp đỡ làm chứng chống lại Cindy. Ban đầu Mincha từ chối,
Nhưng khi thấy tin tức Wasim tự sát trong tù, cô ta mới biết được sự tàn nhẫn độc ác của Cindy. Mincha đoán rằng Wasim đã bị Cindy hãm hại để giữ bí mật và cũng đoán được người tiếp theo sẽ là mình. Thực tế, dự đoán của Mincha là chính xác, Cindy đang ra lệnh cho tay chân xử lý cô. Linh cảm có chuyện chẳng lành, Mincha liên lạc với Cream, nói rằng trong tay cô ta có bằng chứng thép về tội ác của Cindy. Thì ra trước đó, khi Cindy lệnh cho thuộc hạ giải quyết kẻ phóng hỏa, Mincha đã bí mật quay video lại làm bằng chứng. Mincha yêu cầu Cream và Tun phải đảm bảo an toàn cho cô ta, thì cô ta sẽ đưa bằng chứng video cho họ. Cuộc gặp đã diễn ra, bằng chứng được trao tay. Nhưng ngay khi họ chuẩn bị rời đi, người của Cindy đã ập đến, nguy hiểm cận kề. Liệu Cream và Tun có an toàn thoát khỏi vòng vây và đưa bằng chứng ra ánh sáng? Cindy sẽ phải trả giá như thế nào? Đón xem diễn biến tiếp theo nhé.